Welcome to the continuation of both BPSOS's Advocacy Day. And this panel is on situational updates on freedom of religion or belief and the rights of indigenous peoples. And we're in Vietnam. My name is Sean Nelson. I'm legal counsel global religious freedom for ADF International. ADF International is an international legal and advocacy faith-based organization that fights for the fundamental freedoms of all people everywhere, including the fundamental right of religious freedom. We're very excited to have been asked by BPSOS to help moderate this panel, and we've worked with them on advocacy in Vietnam. So it's really a pleasure to be here. I'd like to get started. Let me see if P.2nd is on here. Yes, I'm here. Introduce himself as well and mention his role. Yes, sir. And kính thưa quý vị, chúng tôi là Phan Quang Trọng và cùng với anh Sean Nelson hôm nay, chúng tôi là điều hợp viên của phần 2 của chương trình hội luận về quyền tự do tôn giáo và bản địa. Và thưa quý vị, trong chương trình này chúng tôi có 2 vị khách quý là người đã ủng hộ các cuộc tranh đấu cho tự do không mệt mỏi trong nhiều năm qua. Người thứ nhất chính là đại sứ lưu động về tự do tôn giáo thuộc Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ là ông Sam Brownback. Và người thứ hai là cựu đại sứ Hoa Kỳ tại nhiều nước trong khu vực Đông Nam Á và đã đồng hành với các tổ chức tranh đấu cho nhân quyền tại Việt Nam, đó là ông Joseph Rees. Và thưa quý vị, sau phần phát biểu của 2 vị đại sứ, chúng tôi cũng hân hạnh có các phát biểu của các đại diện của Phật giáo Hòa Hảo, của Giáo hội Tin Lành, Hồng Môn cũng như là Tây Nguyên trong buổi hội luận chiều nay. Chúng tôi xin kính chào quý vị. Thank you, Trong. And so we don't have too much time. Xin chào tất cả quý vị đến với buổi hội luận thứ 2 vào ngày hôm nay. Tôi là điều phối viên Sean Nelson, cố vấn pháp lý về tự do tôn giáo toàn cầu của Liên minh bảo vệ tự do ADF International. Kế đến là tiến sĩ Phan Quang Trọng, giới thiệu tất cả những vị diễn giả. And we'll let them both have time to speak about 10 minutes each, and then we will have a Q&A session afterwards. So if you have a question, please use, I think there's a box or something on your, on the panel on your screen to send that in. And if you would like to speak in response to something, just raise your hand in the little box that's on your screen as well, and we'll try to recognize you. I think this is a very important session here, and it's really wonderful having our distinguished guests. Vietnam has for many years had a lot of difficulties when it comes to the situation of religious minorities and religious freedom in that country. The government there essentially controls all aspects of religion, and there are many groups that have been marginalized, and we'll be listening about the different Buddhist groups, the Christian groups, all of those who are facing a lot of difficulty from having to flee to the jungles and start their own communities where they won't be harassed, from having difficulties from being able to access. Ông Sean Nelson có nói tất cả những diễn giả sẽ được trình bày, và sau khi những trình bày sẽ cho tất cả những tham dự viên hay khán giả đang xem được đặt câu hỏi, và nếu muốn đặt câu hỏi xin bấm nút giơ tay. Religious communities where they have had their homes, their house of worship demolished or taken over, and people who have been imprisoned for simply speaking out about their faith, and up to including torture and violence against them and other harassment. So it's a very serious issue. It's one where there are some recent bright spots, but unfortunately many unpleasant trends there. So I'll briefly introduce our speakers. Ambassador at Large for International Religious Freedom, Samuel Brownback. Sam Brownback was sworn in as Ambassador at Large for International Religious Freedom on February 1st, 2018. He served as Governor of Kansas from 2011 to 2018.
Previously, he served as a U.S. Senator and U.S. Representative in the House of Representatives from Kansas. While a member of the Senate, he worked actively on the issue of religious freedom in multiple countries and was a key sponsor of the very important International Religious Freedom Act of 1998. He served as Kansas Secretary of Agriculture and was White House Fellow in the Office of the U.S. Trade Representative prior to then. Prior to his public service, Ambassador Brownback was a private attorney in Kansas and taught at Kansas State University. He earned his bachelor's from Kansas State and a JD in the University of Kansas. Tôi biết là nhiều nhân viên hoặc khán giả đang xem chương trình ngày hôm nay sẽ biết rằng tất cả những vấn đề tôn giáo Việt Nam là do sự bắt học là những người tị nạn tôn giáo. Có những người đã phải trốn vào rừng và có những người đã bị nhà thờ của mình bị tịch thu phá hủy, cướp đoạt. Ambassador Reese is Sean Nelson giới thiệu ông Sam Brownback là đại sứ Hoa Kỳ về tự do tôn giáo. Sau khi được bổ nhiệm vào đầu năm 2018, Ambassador Reese was the special representative for social issues. Thực ra một vài nét tiểu sử về ông Brownback. Từ năm 1995 đến năm 1996, ông là dân biểu Hoa Kỳ tại Hạ viện. Từ năm 1996 đến 2011, ông là thượng nghị sĩ liên bang ở Hoa Kỳ. Từ năm 2011 đến 2018, ông là thống đốc tiểu bang Kansas. Đến năm 2004, thật ra thượng nghị sĩ Brownback lúc đó được cho là nghị sĩ nước ngoài đầu tiên đến thăm một tù nhân lương tâm ở Việt Nam. Đó là linh mục Nguyễn Văn Lý. Tiếp theo, tôi xin giới thiệu cựu đại sứ Grover Joseph Reese, cố vấn thập niên cho các đề án quốc tế của BPSOS. Ông Grover Joseph Reese là đại sứ Hoa Kỳ đầu tiên ở Đông Timor từ năm 2002 đến 2006. Từ năm 1995 đến 2002, ông là một nhân viên thâm niên của Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội Hoa Kỳ và đóng vai trò chủ lực để soạn thảo và ban hành các luật quan trọng về nhân quyền, bao gồm luật bảo vệ nạn buôn người, luật tự do tôn giáo quốc tế và luật hỗ trợ nạn nhân bị tra tấn. Từ tháng 10 2006 đến tháng Giêng năm 2009, ông là đại diện đặc biệt về các vấn đề xã hội của Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ. That are pushing religious freedom. We do a regular ministerial, done 2 in the United States on religious freedom with civil society activists, and this year it'll be in Poland, November 16th and 17th. The Poles are going to host it. And so that there's some real momentum moving. The problem of it is, while there is momentum, while we have gotten more focus on these topics, there's just still a lot of persecution, and the persecution happens at state and local and national levels in many places throughout the world, and certainly in Vietnam. Vietnam is one of those stories, if I could just kind of summarize it, it was one of those countries that was a country of particular concern. It worked to get off the list of a country of particular concern. It did some 5-10 years ago. I don't know when the actual date of it was. And then it's just kind of like Đại sứ Brownback, xin chào tất cả. Tôi đã được có dịp làm việc với các vị, đặc biệt là trong luật bảo vệ nạn nhân buôn người. Năm nay, hội nghị thăng tiến tự do tôn giáo sẽ được tổ chức ở Ba Lan. Rất tiếc là vẫn còn nhiều vấn nạn về tự do tôn giáo trên thế giới, đặc biệt là tại Việt Nam, nhất là những người đồng bào thiểu số tại vùng cao nguyên.
without being it. Now, what we have going on right now is we've issued our report, the Religious Freedom Report. We came out 2 months ago. The Secretary of State, Pompeo, is in his review time period where he's looking at this data and other sources of data to make determinations of what countries should be on special watch list countries, what countries should be countries of particular concern. That these are the ones that are some of the most egregious violators of religious freedom around the world. And that process is going on right now, and consideration of what Vietnam has done in the area of persecution is being looked at, and looked at aggressively within State Department at the present time. There's an overlying big factor that's going on here that I also Việt Nam, cite to just chính phủ Việt Nam vẫn đang cố gắng tránh né để không bị đưa vào danh sách CPC. Chúng tôi luôn nhờ Việt Nam không thể tiếp tục đàn áp tôn giáo. Chúng tôi có công bố bản báo cáo 2 tháng trước đây. Kể cả Bộ trưởng Ngoại giao Mike Pompeo đang xem xét việc lập danh sách chế tài. And us saying we're not going to stand for this intellectual property right theft, and China not complying with international agreements. It has since then spread out into security issues and human rights and religious persecution issues, particularly as it involves probably the most obvious example is the Uyghurs in Western China, but also the Tibetan Buddhists, house church Christians, underground Catholics, above ground Catholics, Falun Gong. Just, in general, communists have trouble with people of faith. They just don't respect issues of faith. Communism is atheistic. They don't provide space for people to operate a faith, and they really don't like an allegiance to another authority other than the government. And most people of faith have an allegiance to their faith. I follow Jesus. I'm a U.S. citizen, but I mean, my soul and my orientation is to follow Jesus as Lord and Savior. Ông cho biết có rất nhiều hoạt động để bảo vệ tự do tôn giáo trên toàn thế giới. Về vấn đề Việt Nam, thì chính quyền đôi lúc làm theo những sự khuyến cáo của Hoa Kỳ, nhưng sau đó lại không hợp tác. Hiện nay Bộ Ngoại giao đang xem xét sẽ xếp hạng Việt Nam vào thể chế nào cần lưu tâm đặc biệt hay theo dõi trong tình hình đang xảy ra giữa Hoa Kỳ và Trung Quốc, bắt đầu từ thương thảo về thương mại và đã chuyển sang vấn đề về nhân quyền, đang đàn áp tôn giáo ở Tân Cương với pháp luân công hay những người theo Thiên Chúa giáo, Công giáo. Tóm lại, Trung Quốc luôn luôn có vấn đề về niềm tin, tôn giáo. Họ chỉ muốn mọi người trung thành tuyệt đối với nhà nước Cộng sản. Hiện nay Hoa Kỳ và Trung Cộng đang có nhiều tranh cãi từ thương mại đến tôn giáo. We're going to continue to do that. We're broadening out our advocacy efforts to include not just advocacy, but also what can we do in the development aid field to tie in the issue of religious freedom with our development aid in some places. We're seeing what else we can do in various places after the president's executive order on religious freedom that said he wanted all the apparatuses of foreign policy that the United States has, not just State Department and AID, but the various ones in Treasury and Agriculture and Commerce, to also be looking at and studying what they can do to support the issue of religious freedom and to push back against religious persecution. And then I want to just finally say this. For a long time, we've really tried to focus in on kind of a name and shame process, that we would name bad actors and would try to shame them into doing better. We still do that, and we're going to do that. But what we really think countries ought to pay attention to is that religious freedom is a way for them to grow their country and to improve the atmosphere for the security of all people in a country. If a country will respect people of faith,
If they'll say, look, you have this space that you can operate in and you can freely operate in, it will help grow your economy, it will help reduce terrorism and provide more secure atmosphere in your country. It's that respect for that fundamental nature of humans to seek the divine, to seek the kingdom of God, and respecting that space and not trying to own it, not trying to say you've got to have allegiance just to the government, that really adds to a vibrancy and a civil society that is a fundamental right that the individual has by virtue of just being human. Bàn tròn về tôn giáo được triệu tập mỗi 2 tuần. BPSOS là một trong những cộng tác quan trọng, luôn giúp chúng tôi nắm rõ tình trạng, nhất là ở tại Việt Nam. Không chỉ Bộ Ngoại giao mà Bộ Tài chính, Bộ Nông nghiệp của Hoa Kỳ đã cùng nhau làm việc để tìm cách những biện pháp áp lực lên chính phủ nước ngoài để cải thiện tự do tôn giáo. It's wonderful to hear of all the things that are going on within the U.S. government in terms of policy orientation for pushing for international religious freedom, especially in Vietnam. And I want to reiterate just one point that I think is really important that you raised, which is this idea that communist governments have this difficulty of recognizing state groups that believe there's power outside of the government, right? The communist governments want to control and make sure that none of its citizens view any authority as coming from outside of the state. Nơi sư có nhắc nhở cái sự tự do tôn giáo là một trong những quyền căn bản nhất của một người công dân. Điều đó liên quan tới niềm tin, và niềm tin là thể hiện cái sự phát triển của một đất nước. Để thực thi đức tin cho người dân, điều này hoàn toàn không ảnh hưởng gì tới quyền lực của một thể chế hay nhà nước cầm quyền. Tuy nhiên, chế độ Cộng sản không tin vào tôn giáo hay ông đại sứ còn công nhận rằng những đóng góp của các xã hội dân sự, nhất là BPSOS trong việc tranh đấu cho tự do tôn giáo. Hàng tuần ông có buổi họp với Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế của Hoa Kỳ. Ông luôn yêu cầu Cộng sản Việt Nam thả các tù nhân lương tâm và tôn trọng tự do tôn giáo. Ông tin tưởng vào Thiên Chúa và hành động để mang lại sự phúc lợi cho mọi người. Một điểm quan trọng mà ông Brownback vừa nhắc là chính phủ các quốc gia độc tài đòi hỏi sự tuyệt đối phục tùng của người dân và không nhung nhượng niềm tin tôn giáo mà họ cho là sự thách thức quyền lực của nước nhà. Khoảng 5 tới 10 năm trước thì Việt Nam được đưa ra khỏi những nước đang bị theo dõi vì vấn đề đàn áp tôn giáo. Nhưng hiện tại Việt Nam đã bị đưa lại trong nhóm những đất nước đang theo dõi. Nói chung là những nước cộng sản thì không tôn trọng tôn giáo, và mình có thể thấy Việt Nam đang làm như vậy. Nên tôi rất cảm ơn BPSOS đã giúp chúng tôi hiểu thêm về những vấn đề đang xảy ra tại Việt Nam. Và chúng tôi sẽ tiếp tục cố gắng để tạo áp lực cho Việt Nam về việc tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng cho toàn dân Việt Nam. Bây giờ xin mời cựu đại sứ Joseph Rees. Vietnamese under any government never really liked the Montagnards. I collect old maps, and if you look at a map from the 18th and 19th century of Vietnam, the whole area of the Central Highlands where the Montagnards live, the word for the people that are used on the map is moi, which means savages. It means ferocious or savage. And that was the word that was used for them until quite recently. Montagnard just means mountain people in French, and it refers to a group of probably 15 or 20 small ethnic groups, some of whom are ethnic Austronesians. They're related to Indonesians and Polynesians, others of whom are Tibeto-Burmans. So they really got nothing in common except they live near each other, and the Vietnamese have never historically liked. The second strike against these people is that most of them sided with the United States during the Vietnam War, and many of them were fierce and effective fighters on behalf of South Vietnam and on behalf
the side we were on. So that, of course, made the communist government not like them. Sau đây là sự trình bày của cựu đại sứ Joseph Rees. When decolonization happened, they would get their own state. And so ông muốn nhắc về vấn đề rất cụ thể, những người dân thuộc sắc tộc thiểu số theo đạo Tin lành từ hơn 50 năm qua, cộng đồng người Thượng, nhất là cộng đồng Hmong. Đại sứ Joseph giải thích về nguồn gốc và nơi cư trú của hai cộng đồng này. Ông Rees nói về tình trạng của đồng bào thiểu số tại vùng Tây Nguyên. Ông nói trước về danh từ người Thượng hay dân thiểu số, đồng bào người Thượng, bắt nguồn từ chữ Pháp Montagnards. And that was kind of a new thing. There were very few Protestants in Vietnam, and they tended to be mainline. Và nhất là những đồng bào thiểu số này đã là đồng minh của Hoa Kỳ trong chiến tranh Việt Nam và chiến đấu bên cạnh. Cho nên với cái lịch sử gắn liền với Hoa Kỳ, nhà nước Cộng sản xem họ là thù địch. Churches are supposed to join. So we've known for a long time that the Montagnards were in trouble. Very often when human rights advocates in the United States will go to the government of Vietnam and say, you got to treat these people better, they'll say, well, it's not about religious freedom, it's that they're all separatists. And they even refer to the evangelicals as Dega Protestants, Dega being a word that the Montagnards used to refer to themselves in the context of their right to self-determination. But this can't really be what the communist government believes, because the Hmong, who are from a different part of Vietnam, they're from the very far north, they've never really been separatists, and yet all of the same things are done to the Hmong that are done to the Montagnards. And what are those things? Well, you got to understand that in Vietnam, in order to live as a citizen, in order to have your basic rights, in order to send your kids to school, to get a birth certificate for your children, to get a marriage certificate, to work legally, you have got to have two documents. You've got to have something called a household registration, which gives you the right to live where you live. And then if you have the household registration, you can get a state ID card. And a state ID card and a household registration, they're like an internal passport. Nhà Cộng quyền Cộng sản Việt Nam luôn cho rằng đa số người Thượng là thuộc vào tổ chức Foro, một tổ chức muốn tách rời, cách ly. Thực ra không phải như vậy. Thêm vào đó, họ theo đạo Tin lành mà chính phủ Việt Nam cho lại có liên quan tới Hoa Kỳ và luôn đối với họ bằng sự nghi ngờ. Ngay cả người Hmong, Cộng sản Việt Nam cũng nghi ngờ là muốn tách rời, cách ly, tạo nên một cái thể chế độc lập. Tuy nhiên, cộng đồng người Hmong sống ở vùng núi miền Bắc và không có liên hệ gì với quân đội Hoa Kỳ. Nhưng vì họ theo đạo Tin lành nên nhà nước Cộng sản đối xử với họ tàn tệ, tương tự như người Thường. It turns out that it's directly related to religion, the Montagnards and the Hmong. What happens is somebody converts to Christianity. The local authorities find out about it. They go to the person. They say, well, we can give you, they take away the household registration if they've got one. They say, we can give it back to you, but we can only give it back to you if you put no religion on your card. And your child is not going to be able to go to school beyond the 6th grade. You're not going to be able to work. Your land may be taken away from you. You may be expelled from your village. All of these things have happened, and all of these things have happened not just once or twice, but many, many times. We have both BPSOS and our sister organization, the People Serving People Foundation, Đại sứ Joseph Rees đang dạy về hệ thống hộ khẩu và chứng minh nhân dân để kiểm soát người dân Hmong và tạo sự áp lực đối với những gia đình
nhất là những em con của những gia đình có thể nói phải ghi là không theo tôn giáo nào trong những giấy tờ hộ khẩu và chứng minh nhân dân. Nếu không sẽ gây áp lực đến vấn đề giáo dục cho những em. Một điều cụ thể là nhà nước không cấp giấy tờ khai sinh giá thú. Như vậy, những người thiểu số không có hộ khẩu. Một cách khác, họ là những người không có quốc tịch và không được hưởng những quyền lợi công dân. That they worry about. Now, we've made a little bit of progress over the years. The government, particularly Ambassador Brownback Nhà nước and his Cộng sản Việt Nam đã dùng điều này để tạo áp lực hoặc ép tất cả những người Mông hay người Thường phải bỏ đạo. Nếu không thì cách mạng dân dân và hộ khẩu của họ sẽ bị tịch thu. Vợ chồng kết hôn không được cấp giấy chứng nhận hôn thú do em sinh ra không được cấp khai sinh và không được đi học. On their backs, so very often there is a mild improvement, and there is a case of an area called Section 179, where some Hmong who had moved from the area where they were being oppressed in the north to been told by the local authorities that their land was going to be taken away, and they were all going to be expelled. And if you're expelled from one place, you can't just go get a household registration in a new place, because to get a household registration and therefore a state ID in the new place, you need to be Cộng sản Việt Nam luôn biện hộ rằng họ tôn trọng tự do tín ngưỡng, tôn giáo, nhưng vẫn đặt an ninh quốc gia trên hết. Các đại sứ về tự do tôn giáo đã làm rất hữu hiệu để nêu vấn đề vô quốc gia của các cộng đồng tin lành thiểu số, và chúng tôi cũng có nhiều nỗ lực để vận động trên diễn đàn Liên Hợp Quốc. Also among women in Nghệ-an province, which is near where Section 179 is, being told, renounce your faith or you won't get the household registration, you won't get the state ID. I think I've used my 10 minutes, but the situation, as I think Sean and Ambassador Brownback have both said, the government of Vietnam, like all communist and highly authoritarian governments, just doesn't trust anybody who might have a higher loyalty to anything but them. And that's really why they don't like religion. Of course, communism is officially atheist, but the communists have given up a lot of things that they used to believe. I often say that China and Vietnam, people say they're not communists anymore because there's a lot of capitalist economic activity. I said, yeah, they gave up all the parts of Marxism that were idealistic, and they kept the rest. But the reason they don't give up the atheist part is because people of faith, people who are really deeply of faith, have a higher loyalty by definition than to the government and to the party. But in the case of the indigenous people, in the case of the Montagnards and the Hmong, they really are treating them like they were illegal aliens in their own country. So they become functionally stateless. Nhà cầm quyền Cộng sản lý do đó mà ngược đãi tất cả vào thiểu số về lĩnh vực tôn của người thiểu số bỏ đạo. Theo cách nhìn của nhà cầm quyền Cộng sản là vô thần để mà trao lại cái sự quyền công dân. Nên tóm lại, một câu chuyện thành về vấn đề của Lâm Đồng ở tỉnh Lâm Đồng đã đồng ý cấp giấy tờ và tái định cư cộng đồng Hơ Mông ở tiểu khu 179 và xây dựng hệ thống hạ tầng cơ sở tại đây. Nhưng về cái tóm lược của đại sứ Joseph Rees là muốn nhắc về nhà cầm quyền Cộng sản là một thể chế
theo thuyết Cộng sản là vô thần, và lý do như vậy họ rất là lo ngại lĩnh vực tôn giáo, chi phối cái sự trung thành đối với đảng và nhà nước. Chúng ta cần phải tiếp tục vận động để đưa Việt Nam vào danh sách chế tài theo mọi đạo luật đang có hiện tại. As much pressure as possible on the Vietnamese government to really do these things. They have made commitments over and over, time and again, to the U.S. saying we're going to improve stuff, we're going to improve stuff. But as Ambassador Brownback said, they do just enough to where people say, oh, maybe they're really going to do it this time, and then a year later nothing happens, and you bring more pressure and say, okay, well maybe we'll do this, and that's one of the concerns with Subdivision 179, which was a response from the local provincial government there to provide some additional, housing and a recreation center, a basketball court, I think is mentioned, some basic things, but they're still not able to build a church there. And there are so many other communities that do not have local provincial governments that are responding to their pleas. And so, well, I think that's a good model and a great way to start pushing for things on the local level to specifically help. We need to Ông Sean nên tóm tắt lại những điều mà đại sứ Joseph Rees vừa trình bày và đồng ý là cần phải tiếp tục hợp tác để vận động chính phủ Hoa Kỳ trừng phạt Việt Nam vì những sự hứa hẹn và về vấn đề tôn giáo mà Việt Nam đã luôn luôn vi phạm trầm trọng. Similarly been pushed to renounce their faith and had documentation withheld and been harassed. So this is still a widespread, ongoing problem and something that we have to be very diligent about. So looks like we have a little bit of extra time, more than till 1:45. So I think we'll be able to go to 2 if there's enough questions. But I do want to turn to some of the questions from the audience members, and feel free if you're listening to send in questions or raise your hand. If you have a question for either of the panelists, please let us know. And but of course, I think either panelist should feel free to respond to the question, to respond to what the other panelist says, to get have a dialogue or a discussion. That would be all very useful. So our first question comes from Voice of America, and it's for Ambassador Brownback. And the question asks, the White House recently issued its executive order on advancing international religious freedom in early June. The question is, how will this new policy impact Vietnam specifically? Department and AID to some degree. Now it takes it out everywhere. And it says that every place has to develop its religious freedom. Kính điều là nếu quý vị có câu hỏi thì cứ giơ tay hoặc cho câu hỏi. Câu hỏi đầu tiên do phóng viên của đài VOA đặt cho đại sứ Brownback. Vào đầu tháng 6, chính phủ Trump tại Tòa Bạch Ốc đã ban hành sắc lệnh thăng tiến tự do tôn giáo quốc tế. Điều này có ảnh hưởng cụ thể như thế nào tới chính sách đối ngoại đối với Việt Nam? Language is being sent out to various agencies to look at its implementation, for it to come back within a 120-day time period of when the president issued the executive order with their plans for implementing it. So it broadens really the tools of governance that's going to be focused on religious freedom. And I think that this administration, more than any other previous administration, has focused on the topic of religious freedom and reducing religious persecution, and means it. And this is part of it, is implementing these policies in all the apparatuses that are involved in U.S. foreign policy and U.S. projection of our interest overseas.
Đại sứ Brown có nói, trước kia tôi chủ yếu là làm việc với Bộ Ngoại giao, nhưng gần đây đã có sự phối hợp liên kết tất cả những cơ quan chính phủ Hoa Kỳ để nghiên cứu và bàn thảo thêm về những cơ chế tài thích hợp về vấn đề những vi phạm về tự do tín ngưỡng. Nhất là bên hành pháp hiện nay đang hết sức mạnh mẽ trong sứ mệnh quảng bá tự do tôn giáo trên thế giới theo sắc lệnh mới từ phủ tổng thống. They are for the internal administration of our own government, and it's a great thing, and it fixes a lot, or it's designed to fix a lot of systemic problems that I noticed. For instance, I was ambassador in a country that was 98% Catholic, and everybody got along. There was a small Protestant minority, a small Muslim minority. Everybody got along, but you couldn't address social problems in East Timor without dealing with the Catholic Church. And it had nothing to do with what I happen to be a Catholic. I approve of the Catholic Church in Timor, but if I didn't, I would still need to deal with them in order to address problems. Because if you wanted to deal with malaria, the clinics that were addressing malaria were Catholic clinics. So we would get these AID contractors come in, and I knew a lot about the situation on the ground, and I would say, you need to talk to Madre Idalia at the Motael clinic about this. And they would get a certain look on their face and say, oh yes, faith-based. And you could tell they were checking a box. They couldn't believe that a nun could really be the person who knew the most about the problem and who knew more than they did about the problem. So instead, they would invent an NGO. They might or might not ever talk to Madre Idalia, but if they did, they would give her the 1,000-yard stare. And they would create their own NGO with some bright young graduate of an Indonesian university, and that NGO would be the implementing partner, and they didn't get much done. It isn't just that they disrespected religion, it's also that they didn't get much done. And it wasn't, they wouldn't think of themselves as hating or disliking religion, but it just wasn't on their map. It wasn't on their radar screen. So we need to change the institutional culture of AID, of some agencies within the State Department, to understand that religious people are actually people. You know, women's rights are human rights. Well, religious believers' rights are also human rights. And that ship is hard to turn around, but the executive order provides the tools to do it. And then the other, when we were supporting the Religious Freedom Act 20 some years ago, I remember the argument that the State Department had against it was, we can't create a hierarchy of human rights. We can't have one human right that's elevated among the others. And I think we're going to still get that resistance. I'm sure Ambassador Brownback confronts it in his intra-agency discussions. And this executive order, it's not a hierarchy. We addressed apartheid without addressing every other single human rights issue when we did that. When there's a special problem with a particular human rights issue, it's okay to focus on that issue. But we need to convince our colleagues across the US government that that's really the truth and that that's really the right way to go about things. And will we still encounter hostility from Vietnam? Sure. But here's the other problem. Once we get our government on board, and once we're talking to the government of Vietnam, they need to think that we care at least as much about freedom of religion as we do about American intellectual property. Because when we talk to them about intellectual property, we don't say, oh, we know you're coming from a different place than we are, and isn't it great that we can talk about these things? We say, stop the pirated software or there will be sanctions. You will not get things you want from the United States. Sắc lệnh từ phủ tổng thống này yêu cầu tất cả những tòa đại sứ Hoa Kỳ và cơ quan USAID phải xem các yếu tố và tất cả những tổ chức từ thiện liên quan tới tôn giáo, kể cả những xã hội dân sự để hỗ trợ. Vì vấn đề chính sách nhân quyền liên quan tới tôn giáo là một cái vấn đề rất khó được tranh cãi, nhất là trong Bộ Ngoại giao, và chỉ thị này chỉ là một cái cách để điều khiển và hướng dẫn cho rõ.
Thank you, Ambassador. And I think, you know, on your point about the kind of pushback about, is this treating religious freedom as a special right or something like that? I think you're absolutely right that, you know, previously a lot of times when religious freedom felt like it was being treated as a second-class right, behind other issues, and here you mentioned intellectual property rights, but any number of other human rights concerns, and so that called for a different approach, and really saying, you know, why is it that religious freedom is such an important right? I just want to bring up that the State Department recently had a report that was released by the Unalienable Rights Commission on Unalienable Rights, where they, I think, set forward a very, very good framework for foreign policy engagement when it comes to human rights, and they recognize religious freedom as one of the fundamental rights that the U.S. Recognized hundreds of years ago, but also going forward with the international system, and that recovery of those basic fundamental rights is not a competition amongst different ones. It's a focus on those things that are really core to every single person. Có câu hỏi xin đánh vào máy chatbox và chúng tôi sẽ chuyển đến diễn giả để trả lời. Their expression, their very being, and how they act in their life and how they control their affairs. And so I think you're absolutely right. There is going to be a little bit of an uphill battle. Some of the comments on the Unalienable Rights Commission have been making very similar claims as to the earlier pushback, but it is, I think, very positive to see the administration and the wealth of experts from all across the ideological and political spectrum who contributed to the Commission's report really produced something I think is a fine piece of work and something to be very much proud of, and to really be a guide for engagement with some difficult countries and recalcitrant countries. So let's continue on to some other questions. We have another Voice of America reporter. Let me see if I can find the exact. Hey, Sean, this is Sean. Yeah. While you're looking for the next question, I saw one from Miss Sarah Collins, is our partner from Coalition Against Torture. Mr. Ambassador, this is her question. She asked that what can be done to facilitate the resettlement of to the U.S. of the hundreds of Montagnard and Hmong refugees still staying in Thailand? Hồi nãy điều hợp viên ông Sean có nhắc nhở tới một bản báo cáo mới đây của Bộ Ngoại giao về các quyền không thể bị xâm phạm. Văn bản này có thể dùng làm tiêu chuẩn để xem xét và đánh giá thiện chí của các quốc gia độc tài. But there's a series of things that have to happen for it to move forward. But Joseph might be better on the technical pieces of that. Well, until about 5 years ago, the situation of resettlement of refugees varies a lot. Even once you're recognized as a refugee by the United Nations somewhere in the world, they were never resettling more than a couple percent every year of the recognized refugees. And the majority of those people who resettled anywhere were coming to the United States, because we were resettling about 100,000 refugees a year, and other countries maybe 50,000 among all the other countries in the world that accepted resettlement. Well, what happened in 2015 is that the United Nations High Commissioner for Refugees announced that they were recalibrating their program. A lot of the bureaucracy. Câu hỏi hồi nãy đặt là làm sao để giúp định cư hay tái định cư những người đồng bào tị nạn hiện nay còn kẹt tại Thái Lan. UNHCR has always been suspicious of resettlement because they think it's a magnet. They think that if people know that if they flee their country and go to another country and will get to go to live in the United States, they'll get a lot more people coming than if you're going to have to languish forever in a country that may be safe, but that has a terrible economy and where you're not really legal. So basically that faction won within the UNHCR, and they said, we're going to resettle even fewer refugees, and it's going to take even longer. Then, of course, one thing that I strongly disagree with the Trump administration about is refugee resettlement.
they cut the number from 100,000 to 35,000 and then down to 18,000. But it's not fair to blame the whole thing on the Trump administration because the UNHCR had already started the process. So 5 or 10 years ago, if you got recognized as a refugee in Bangkok, you had, I would say, a 50-50 chance of getting resettled in the United States within a few years. Now we have, as the question says, hundreds of people who are recognized as refugees by the UNHCR, who have a pretty miserable existence in Bangkok where they have no legal status and who have no prospect of resettlement. Now, I would hope that one of the things about the executive order, and even in previous refugee determinations, the administration has said we're going to concentrate on victims of religious persecution. We have not seen that implemented on the ground in Bangkok. And when we talk to our regional refugee coordinator there, who's a very good guy, he basically says you have to prove that you are in imminent danger. So if the government of Vietnam has followed you to Bangkok and is spying on you, as they do sometimes, then you have a shot. But if you're just one of the many people who's going to be severely persecuted if he or she goes home, then you're probably stuck in Bangkok or in Syria or Lebanon, wherever you are, if you're a victim of religious persecution. I would hope that chỉ under the khoảng 1 executive tới 2% order, the chính State sách Department di would dân take a tị hard nạn look at dưới that, and I can, chính phủ Trump we can give them the đã cắt names giảm of số a người couple tị hundred nạn people who được are in tiếp nhận. desperate need of resettlement in Bangkok. Nhưng đây không phải chỉ riêng với bên phần hành pháp Việt Nam mà kể cả các quỹ tị nạn của Liên Hợp Quốc cũng đã có những chính sách thay đổi để khiến những việc quy chế tự do hoặc là tị nạn trở nên càng khó khăn hơn. We have more than 1,000 Vietnamese refugees who have no citizen right, no civil right. They can't find work in Thailand. And during the COVID pandemic, they are facing extreme hardship. And many of them are persecuted religious leaders and followers. They here right now too. And in a report of the International Religious Freedom released recently, the Secretary of State, Mr. Pompeo, announced that the U.S. will appropriate about $14 million to support refugee and migrant workers to overcome COVID pandemic. And as you know, we have very few independent organizations are helping the Vietnamese refugee like BPSOS, but their resources are limited. So I have a selfish question. I hope you don't mind. I say that how the State Department appropriate and distribute this financial support, especially to the Vietnamese refugee in Thailand, sir. Yeah, I don't have the particular knowledge about how that money is going to be distributed. Most of the time we go through Agency for International Development, and there's some distribution model that's put together and forward there. Sometimes there's a creation of an ambassadorial fund. That's pretty rare, but sometimes that's done. And I don't know how this one's in particular going to be distributed. How those funds are going to be put forward. I'm sorry. Thank you, sir. Unfortunately, I can tell, I don't know in particular about that money, but I can tell you how we would usually spend $14 million. The $14 million, 12 million of it would be given to a great big NGO like CARE or Save the Children that didn't have any special expertise in this area, but that had a close relationship with AID. And then the other 2 million would go for administrative costs and administering the grants. Of the 12 million, a lot of it would be kept by the big NGO, who would farm it out to smaller NGOs in the country. But again, it would be their pet NGOs that also were working on their democracy programs and on their child health programs and whatever else they were doing. So that we, when the only tool you have is a hammer, every problem looks like a nail. And the problem is, I used to say that when I worked in Congress, that every administration has two views of every piece of legislation. The first view is the one they have before it passes.
and they say, oh my God, you can't pass this bill. It's going to make us totally change everything we do. It would be so expensive. It would disrupt our foreign policy at this particularly delicate moment, so on and so forth. So then the bill passes anyway. And then they take another look at the bill and they say, well, really, it's pretty much what we're doing already. And so unfortunately, the 14 million, this is not unique to AID. I saw it in the Justice Department. When I was working at INS, the Attorney General would say, we got to start actually tracking people down who don't show up, who don't return by the end of their visa. We used to do that. We don't do it anymore. This was in the 90s. So Attorney General Barr actually gave INS new money to do that. And by the time it got through the budget, it was just doing what they were doing anyway. It disappeared from the Attorney General's initiative. So I fear that unless somebody keeps very close track of it, that 14 million will just join the other billions of dollars that we spend. When I was in Timor, I used to say that the basic unit of measurement for U.S. aid to East Timor was the consultant, and we were spending $5 million to pay 10 consultants, because you didn't pay the consultant, you paid the Beltway Bandit organization in Washington that sent the consultant. And maybe the consultant was getting paid $100,000 a year, and maybe his or her expenses were another 100,000, and the other 300,000 went to pay for the expertise of the organization in Washington. So I don't mean to be cynical. Unfortunately, I have become an involuntary expert on how this stuff works. Hồi nãy hai vị đã trả lời cho câu hỏi của tiến sĩ Phan Quang Trọng về số tiền 4 triệu đô la Mỹ Kim dành cho USAID giúp các nạn nhân vì đại dịch Covid có thể giúp cho người tị nạn ở Thái Lan không? Need to make sure that when it gets appropriated for things, it actually goes to help those programs. I know, with the executive order, that's something that is on every advocate group's mind, right? Is over the next 6 months, there's that plan that's supposed to be produced, saying, here is how we are going to implement executive order. Here is how we are going to improve religious freedom in each of these troublesome countries. And a lot of NGOs are putting in their feedback right now about how to do that implementation, where funds should be going, and there's been a lot of really positive conversations, I think, that are already happening about that. Brownback talked about an ambassadorial fund, and you've got to be careful with those, because you can't let it be too idiosyncratic with the particular ambassador in the country. But I found that the most effective aid that we ever had during the 4 years I was in Timor was something called the Small Grant Program, which they only have in what they call transitional countries, transiting out of conflict. But it was a great program, and of course they did away with it after a couple of years. But first of all, instead of being $200,000 to address a problem, it was 5 or 10 or 25,000. And all that meant is that if, instead of giving 200,000, and the first thing the NGO does is spend 35,000 for a brochure about what it's going to do, you skip the brochure and you just go straight to doing the work on the ground. And there is more flexibility. You don't have to schedule it 18 months out. You can schedule it a month out for a program that's ongoing. So if we could get more small grants and fewer of these mega grants that are scheduled 2 years out to enormous NGOs, it would be better. Hey, Sean, I think I have one of the Montagnard refugee in Thailand would like to express some comments. Lượt lại những câu trả lời thì ông đại sứ Viên đã trả lời là hầu như không có cho đồng bào tị nạn tại Thái Lan. Lý do là USAID sau khi tuyên bố thường phân phối tất cả những tiền cho tất cơ quan thiện nguyện lớn để phân phối cho các nạn nhân trên toàn thế giới. A minority ethnic group with a distinct culture and religion. What sanctions are available for use by the U.S. against Vietnamese officials who persecute marginal Hmongs and other minority ethnic groups in Vietnam?
And the next question is, what is the role of Ambassador Brownback's office relative to potential sanctions? Thanks. Yeah, thanks for the question. What's available? Those things are available too for the United States government to use in Vietnam. The sanctions we put forward were visa sanctions that prohibited the individual themselves and their family members from going to the United States. And then there are also global Magnitsky sanctions that were put on individuals, and these are towards any and all of their assets that they have in the United States or that use U.S. institutions. And these have some pretty broad reach to them. So those sanctions are ones that were used against some of the officials, particularly the highest profile one was a general. Câu hỏi được đặt bởi bạn Jack, một người EE cho đại sứ Brownback. Gần đây chính phủ Hoa Kỳ đã chế tài các viên chức chính phủ Trung Quốc, đã ra lệnh đàn áp người Duy Ngô Nhĩ, một nhóm sắc tộc thiểu số với văn hóa và tôn giáo mang đặc thù riêng. Như vậy thì có biện pháp trừng phạt hoặc hay cấm vận nào cho chính phủ Mỹ có thể áp dụng đối với những viên chức chính phủ đã đàn áp cộng đồng người Thượng, người Mông và các nhóm dân tộc thiểu số khác ở tại Việt Nam hay không? In other words, they're already on somebody or entities, and we just say, okay, they also apply to religious freedom, or we waive the sanctions because we say it's in our national interest. I think Joseph's got a valid point about we need to use these tools with the same seriousness that we do other things that we really mean business about. When we say we're serious about something, we should then come with serious tools to implement it and not just words. Words are important. They can have impact and do often. But when you really want to move the dial, Andrew Brunson, I'll just give you a quick example of this, was a U.S. pastor that was in jail in Turkey. And the administration, really, this became a cause celeb, and they started going after it and say, look, you need to let our guy go. Turkish government wouldn't. And then finally, President Trump says, okay, then we're going to put tariffs on steel and aluminum exports from Turkey into the United States until you let this guy go. Their currency tanked. It had a huge impact on their economy. And Andrew Brunson is now free in the United States. Tools that need to be used in these matters sometimes to get governments to actually respond. Thank you, sir. Ambassador Brownback and Jack, I want to also mention there are smaller levels of sanctions beyond just Global Magnitsky Act that could potentially be used as well. Targeted sanction programs that focus on visa sanctions, basically preventing officials from traveling to the United States or getting visas to do that. I don't know if those have been used under the authority or in fact for Vietnam. Đại sứ Brownback trả lời biện pháp này đã áp dụng cho tất cả giới chức đang đàn áp thiểu số Duy Ngô Nhĩ tại Tân Cương. Those officials can't be named for whatever reason. But I absolutely agree that these are tools that need to be in the pocket. It needs to be raised to the Vietnamese government. These are that the U.S. is ready and willing to use them if necessary. I think we're pretty much at the right before the 2 o'clock mark, and we have another hour of some incredible presenters, including many people who have been victims of religious persecution themselves in Vietnam coming up. So with that, I want to thank our panelists, Ambassador Brownback and Ambassador Rees. Just absolutely wonderful to have both of you here and to take an hour of your time. And I think it was a great discussion. And I'm
very hopeful going forward that because of your great work, because of the great work of BPSOS and all of you on this call, and all the activists who are working on this in Vietnam and outside, that there really is hope for some good improvements and some good movement. And so with that, thank you all, and I'll pass it back over to the organizers. Thank you very much. Well, thank you very much, Son and Ambassador Brownback and Ambassador. Điều hợp viên đã xin cảm ơn tất cả quý vị đã theo dõi chương trình ngày hôm nay. Chúng ta đã quá giờ đầu tiên của phần buổi hội luận. Tiếp theo đây sẽ là phần trình bày của ba diễn giả khác. Thank you for your service, sir, and thank you for being here with us. Now, starting the Vietnamese program next. My honor. Praise be to God. We got a lot of work yet to do. Yes, sir. Thanks, everybody. Thưa quý vị, chúng tôi là Phan Quang Trọng và là điều hợp viên của phần 2 của chương trình. Và trước khi chúng ta tiếp tục, chúng tôi xin được thông báo bên cạnh sự hiện diện của quý vị tham dự viên từ Việt Nam, Thái Lan, Hoa Kỳ và rất nhiều nơi trên thế giới, về phía chính quyền Hoa Kỳ, ngoài những quý vị đã phát biểu trong ngày hôm nay, chúng tôi thấy có cái văn phòng của các nhà lập pháp Hoa Kỳ cũng như là những người hoạt động nhân quyền quốc tế sẽ nói với chúng tôi là sẽ tham dự cái buổi hội luận ngày hôm nay. Chẳng hạn như là văn phòng của ủy viên lãnh đạo của tổ chức USCIRF, ông tiến sĩ James Carr, rồi văn phòng của dân biểu Glenn Kaufman, Đảng Cộng hòa của tiểu bang Wisconsin, dân biểu Alan Lowenthal, Đảng Dân Chủ của tiểu bang California, thượng nghị sĩ Marco Rubio, và đặc biệt chúng tôi được biết là sẽ có sự tham dự của báo cáo viên đặc biệt của Liên Hợp Quốc về tự do, tôn giáo và niềm tin, tiến sĩ Ahmed Shahi. Và một tin đặc biệt nữa, trước khi chúng tôi giới thiệu cái vị khách mời kế tiếp, chúng tôi cũng xin được chia sẻ với quý vị là cuộc vận động cho Việt Nam năm nay và để yểm trợ cho cái cuộc tổng vận động của bầu BPSOS, thượng nghị sĩ John Cornyn, Đảng Cộng hòa của tiểu bang Texas, và thượng nghị sĩ Marco Rubio thuộc Đảng Cộng hòa của tiểu bang Florida, ngày hôm nay đã gửi một văn thơ cho Ngoại trưởng Mike Pompeo kêu gọi chế tài Việt Nam và các quan chức Việt Nam chịu trách nhiệm về các cuộc đàn áp nhân quyền, bách hại tôn giáo, bịt miệng những người bất đồng quan điểm và bỏ tù những người kêu gọi dân chủ. Và xin quý vị hãy lên trang nhà của bầu BPSOS và Facebook của Vận động cho Việt Nam để đọc những cái tâm thơ này của hai vị thượng nghị sĩ, là những người bạn rất là trung thành với chúng ta trong nhiều năm qua. Và sau đây chúng tôi xin được bắt đầu được mời các diễn giả Việt Nam. Và trước khi chúng tôi mời thì chúng tôi cũng xin lưu ý ban kỹ thuật là gắn video cho bác Nguyễn Thanh Dầu được không ạ? Bác Thanh Dầu đã có mặt chưa ạ? Xin mời bác Dầu lên tiếng ạ. Hello, xin kính chào tất cả quý vị. Vâng ạ. Trước khi cháu được mời bác phát biểu thì cháu cũng xin được giới thiệu một chút xíu về bác. Thưa quý vị, giáo sư Nguyễn Thanh Dầu là cựu sĩ quan cảnh sát quốc gia, đã từng ở tù cộng sản trong 9 năm trời, và bác đã vượt biên đến Hoa Kỳ năm 1987. Hiện bác là phó hội trưởng của Ban trị sự Trung ương Hải ngoại của Giáo hội Phật giáo Hòa hảo và đồng thời là hội trưởng Ban trị sự Phật giáo Hòa hảo miền Nam California. Ngoài ra bác cũng là đương kim chủ tịch luân phiên của Hội đồng Liên tôn Việt Nam tại Hoa Kỳ, và hiện nay bác đang cư ngụ tại Nam California. Cháu xin nhường microphone lại cho bác. Xin kính mời bác. Vâng, trước hết tôi xin không biết em có nghe không ạ? Is now the moderator of this program in Vietnamese. Dr. Phan has stated that Senator John Cornyn and Marco Rubio has published a recent letter to Secretary Pompeo recommending sanctions against Vietnam. And our first guest is going to be Mr. Phan. Vâng, xin mời bác. Ok, trước hết thì chúng tôi xin trân trọng kính chào tất cả Introducing our first panelist, Professor Nguyen An Nhang, representing the Hoa Hào Buddhist sect. Tất cả những người dân biểu, vị dân biểu, như tất cả những vị đã quan tâm tới vấn đề tự do tôn giáo tại Việt Nam. Nhất là chúng tôi xin kính chào tất cả quý anh trong cái ban tổ chức cho cái ngày buổi nói chuyện ngày hôm nay. Kính thưa quý vị, từ nãy giờ thì chúng tôi cũng nghe
ông đại sứ Sam Brownback như quý vị khác nói chuyện về cái tình hình ở tại Việt Nam, thì chúng tôi cũng biết rằng Hoa Kỳ có những vấn đề rất là tế nhị quan tâm tại Việt Nam với chúng ta, nhưng mà vấn đề tự do tôn giáo cũng là một trong cái đề tài lớn, cho nên ngày hôm nay mới có cái cuộc nói chuyện này. Trước khi nói về cái hiện trạng Phật giáo Hòa Hảo thì chúng tôi cũng xin thưa cho chúng tôi nhắc lại cái quá khứ mà cái thời gian qua mà cộng sản đã đối xử với giáo hội Phật giáo Hòa Hảo tại Việt Nam. Quý vị biết là sau ngày 30 tháng 4 75 thì cộng sản chiếm được miền Nam rồi, thì họ cai trị bằng một cái chế độ vô cùng độc ác. Tất cả những quân nhân cán chính đều phải đi tù, rồi tất cả những họ tìm mọi cách để tịch thu tất cả tài sản của dân chúng ở miền Nam, rồi đài đọa những gia đình của những người mà cựu quân nhân hay là công chức phải đi vào vùng kinh tế mới. Và điều quan trọng hơn hết là bởi vì họ nhắm thẳng cái kẻ thù mà họ cần phải tiêu diệt trước nhất là các tôn giáo. I'd like to greet everybody, ladies and gentlemen. Thank you for your kind concerns on the grave human rights violations and situation currently in Vietnam, particularly religious freedom. I would like to provide some background information regarding the Hoa Hảo Buddhist sect and our plight. After the fall of South Vietnam in 1975, the Vietnamese Communist government has treated us very harshly, particularly imprisoning the majority of all South Vietnamese military and civilian personnel in re-education camps. Hàng trăm người đã hơn mấy trăm người đã chết, và tài sản của những cái trụ sở của Phật giáo Hòa Hảo từ cấp trung ương cho tới cấp ấp đều bị tịch thu, nhất là đọc giảng được hàng ngàn cái cơ sở như vậy đã bị tịch thu, và họ cũng giải tán luôn một cái viện đại học Phật giáo Hòa Hảo. Và quan trọng hơn hết là cái tên đạo Phật giáo Hòa Hảo được gắn liền với cái nơi sinh của Đức Bình Giáo Chủ, đó là làng Hòa Hảo, quận Tân Châu, tỉnh Châu Đốc. Thì họ muốn tiêu diệt cái giáo hội Phật giáo, cái tôn giáo Phật giáo Hòa Hảo bằng cách là họ bôi đi cái tên làng Hòa Hảo và họ thay vào đó là một cái tên khác. Bây giờ gọi là cái làng Phú Mỹ, xã Phú Mỹ mà huyện Phú Tân, không còn với Phật, không có chữ Hòa Hảo nữa. Cho nên nếu mà lịch sử sau này mà tìm hiểu Phật giáo Hòa Hảo thì tìm đâu ra trên cái bản đồ mà có cái làng Hòa Hảo này đây. Đó là một cái mưu đồ rất là thâm độc. A clear ploy by the Vietnamese government is to erase all edifice or artifacts relating to the Hoa Hảo faith. One example is Hoa Hảo is a village lưu hành những cái tài liệu như founded by the founder Nguyễn Phú Trọng, and Vietnam has changed not only the village, the hamlet, to erase any sort of reminder of the origins of Hoa Hảo. Và chúng tôi cũng có dịp tiếp xúc với một tiến sĩ của người Nga cũng cho biết rằng chính ông ta khi mà qua Việt Nam, according to the Vietnamese government, to suppress all religious organizations, including the Hoa Hảo Buddhist Church, communists has persecuted the church leaders, the faith leaders. Both at the central administrative level and various localities, causing thousands to be rounded up in re-education camps. They have seized properties of Hoa Hảo Church. Going back to the background of the Hoa Hảo village, it is the birthplace of the Hoa Hảo faith, meaning something this place is sacred to the Hoa Hảo faith believers. Communists have changed the town village to Phú Mỹ, or district or province Phú Tân and An Giang province in a deliberate attempt to remove all traces of the prophet Nguyễn Phú Trọng, where he found his faith. Tôi gọi là đảng hóa các tôn giáo hết. Họ huấn luyện các cái cán bộ của các công an của họ trở thành những cái nhà truyền giáo của các tôn giáo đều có nằm trong đó hết. Thì trước cái tình trạng mà các tôn giáo bị cấm hoạt động kéo dài 20 năm đó, thì chính Hoa Kỳ đã đưa nước Việt Nam vào cái danh sách mà CBA, tức là cái quốc gia phải quan tâm đặc biệt đó. Thì sau 20 năm bị cô lập thì Việt Nam đã bị kiệt quệ về kinh tế, nhưng họ đã đào luyện một số cán bộ rồi, và cho nên chính vì vậy mà họ mới là cho các cán bộ đó xâm nhập vào các cái tổ chức cái tôn giáo. Họ trà trộn vào những cái tôn giáo đó,
Thứ nhất, cái nhiệm vụ của họ là họ gây cái sự phân hóa giữa các tôn giáo với nhau, họ gây cái sự xáo trộn hiềm khích giữa các tôn giáo, và những cán bộ đó họ cũng cho len lỏi vào những cái tôn giáo đó để mà cho hình thành các cái tổ chức mà chúng ta gọi là quốc danh. Chúng tôi chỉ đơn cử trường hợp của Phật giáo Hòa Hảo. Khi năm 1999, sau 24 năm họ muốn tiêu diệt Cộng sản mà Phật giáo Hòa Hảo không được, thì họ cho một cái cán bộ 40 năm tuổi đảng của họ là ông Nguyễn Văn Tôn đó để làm cái trưởng ban đại diện trong cái nhiệm kỳ đầu. Và tiếp theo đó là hiện ngay cả tại bây giờ kéo dài tới bây giờ, đó là ông Nguyễn Tấn Đạt, mà là một cái người mà trước đây trong chứng minh nhân dân ông không phải là cái người tín đồ Phật giáo Hòa Hảo, mà the government has seized and trưởng ban đại diện, tức là hội trưởng Phật giáo Hòa Hảo Prophet Wufushou's original scripture sau khi titled cài đặt được Preaching Through Poetry. Những cái người mà For over 20 years, since 1975 to 1995, any person who's caught with storing or circulating this scripture was immediately imprisoned and given lengthy sentences. In 1999, the government began to publish a censored, abridged version of Wufushou's scripture. Họ đã được rút tên ra khỏi cái CBC và lần lượt The Vietnamese họ được Communist Party, VCP, Hoa Kỳ, rồi được bãi bỏ cấm vận, rồi được tham gia các tổ chức quốc tế như là doctrines regarding various religions, thành viên của Liên Hiệp Quốc Dân dân. and they have Sau khi mà được vào những cái cơ quan này rồi thì to implement and also infiltrate majority of all religious organizations under the state control of VCP. For example, government has appointed P.2nd to be the member, to be the head of the Baha'u Church, who has a history as a party member to the Vietnamese Communist Party for over 40 years, and his now successor, P.2nd, who does not follow Baha'u faith, has succeeded this role as the highest leadership role within the Baha'u Buddhist faith. Therefore, the government has complete control as a state-controlled religion entity under the control of the Communist Party. Mười mấy người, gần 20 người của tín đồ Phật giáo Hòa Hảo vẫn còn bị đang ở tù một cách rất là oan tình. Trường hợp điển hình chúng ta biết là chính cái ông đồng đạo Nguyễn Bắc Tuyển là cái người mà được liên lạc được cái ủy ban mà tự do của bảo vệ tự do tôn giáo đó, được chính cái tổ chức của BPSOS của tiến sĩ Nguyễn Tháng giới thiệu khi mà một cái bà mà đại diện cho cái tổ chức này đi qua Việt Nam để mà tìm hiểu đó, thì đề nghị là gặp anh Nguyễn Bắc Tuyển. Và chính cái lý do này mà anh Nguyễn Bắc Tuyển by having members affiliated with the state-controlled communist government, it may create a facade where the world sees Vietnam in a more positive appearance as advocating or accepting or even more embracing of religious freedom through mass celebrations. But these entities and temples and pagodas are actually state-sanctioned, state-controlled, and considered our places of worship and any other places of worship. Mình tổ chức cầu nguyện, đó là theo nghi thức cái tôn giáo. And because of this, Vietnam was removed from the CPC and received its support and entry of the WTO. Cũng như một số đồng đạo trong cái vụ này cũng bị ở tù. Và chúng tôi biết là hiện tại bây giờ tình trạng hai cha con của ông Bùi Văn Trung và ông Bùi Văn Thâm rất là bi đát, bị sức khỏe rất là yếu kém, và ngay cả Bùi Văn Thâm đã từng bị bức cung khi mà bị giam, bị bức cung, bị áp lực phải nhận tội, nhưng mà vì Phật giáo Hòa Hảo có là có, không là không, chứ không có bây giờ mà phải nhận tội một cách vô lý như vậy. Thì đó là những cái tình trạng mà tiêu biểu. Và quý vị cũng nhớ, cũng biết, mà tôi nghĩ là tất cả mọi người đều biết là ông Vương Văn Thả là một tín đồ Phật giáo Hòa Hảo. Mặc dầu ông bị vì cái phẫn uất là không có được tự do hành đạo, tự do tôn giáo, cho nên ông mới là có những cái lời ông đã phá lại những cái người cầm quyền ở tại địa phương đó, thì họ lại bắt ông
và bắt cả những người mà đem cơm để giúp ông lúc đó bị bao vây, ông không ra ngoài được, những người đem cơm giúp ông lại bị bắt, bị ở tù, và cho tới giờ này thì ông vẫn còn trong cái tình trạng bị cô lập rất là nặng nề. Cho nên nhân cơ hội này chúng tôi cũng xin nêu lên để cho tất cả quý ngài, đặc biệt là Ủy ban tự do tôn giáo của ông đại sứ Sam Brownback, mà trước đây trong cái thời gian mà chúng tôi khi mà Hội đồng Liên tôn Việt Nam was added into the WTO and achieved many of their objectives, Vietnam has reverted on a lot of their promises regarding religious freedoms and stepped up their persecution and repression. Professor Zhao cites some examples, such as the jurist P.2nd, a religious freedom defender. Giúp đỡ cho các tôn giáo chúng tôi. Kính thưa quý vị, đặc biệt nữa là trong khi mà các nước trên thế giới trong cái dịch mà đại dịch virus corona này đó, thì người ta thả những cái tù nhân nào mà không nguy hiểm, hay là những cái người mà gần mãn hạn, his son P.2nd was abused, tortured, and subjected to juris. That is one example of the religious persecution happening. Another example is a family of Mr. P.2nd Ta, who was also imprisoned and abused in prison for his beliefs. A representative of Lao Buddhist Church have met and submitted documents on the government's religious oppression to delegation led by Ambassador Brownback back in March 26, 2019, and in January 2022, Ambassador Daniel Crittenbrink, the U.S. Ambassador currently in Vietnam. Vui lòng giúp đỡ dùm cho Phật giáo Hòa Hảo là một đối tượng mà Cộng sản cần phải tiêu diệt nhất trong các tôn giáo. Đó là sự thật. Thưa quý vị, kính thưa quý vị, là người dân thì ai cũng muốn nước mình có tự do dân chủ và dân quyền, và là người tín đồ bất cứ tôn giáo nào thì cũng muốn có được tự do hành đạo. Đó là cái tinh thần của tôn giáo. Là tại vì Phật giáo Hòa Hảo là một đạo Phật, cho nên với tinh thần của Đức Phật Thích Ca, với tinh thần của Đức Huỳnh Giáo Chủ thì mọi người đều có cái quyền bình đẳng. Thành ra là nên khi mà họ bị bất công, họ bị áp bức thì họ phải tranh đấu, nhưng phải tranh đấu trong cái tinh thần ôn hòa, bất bạo động để bảo vệ cho quyền lợi của mình. Chứ họ không hề gây ra những cái hành động nào mà bạo động hay là xâm phạm giới. Tuy nhiên những cái tù nhân của Phật giáo Hòa Hảo hiện tại bị gán ghép vào những cái tội mà chẳng hạn như anh Chuyển, đồng đạo Nguyễn Bá Chuyển thì vận động để bảo vệ tự do tôn giáo thì lại bị bắt vào cái tội âm mưu lật đổ chính quyền. Cũng như là những cái đồng đạo khác thì họ chỉ là thờ cúng những làm cái nghi thức tôn giáo mà họ tập hợp lại với nhau thì bị bắt, gọi là tuyên truyền hay là lưu trữ những cái tài liệu phản động hay là phản quốc, những cái tội mà bị chụp mũ một cách rất là vô lý. Kính thưa quý vị, nói cái này chúng tôi rất là xúc động là tại vì trong quá khứ lịch sử Phật giáo Hòa Hảo đã có bao nhiêu cái tấm gương của những người tín đồ đã hy sinh vì bảo vệ đạo Pháp. Cho nên đó là một cái truyền thống của Phật giáo Hòa Hảo. Quý vị, chúng ta không ngạc nhiên khi thấy họ trong mọi hoàn cảnh, họ làm từ thiện thôi, họ tu hành thôi, họ cầu nguyện thôi, họ niệm Phật thôi, họ bố thí thôi, nhưng mà vẫn bị đàn áp, vẫn bị làm khó làm dễ. Cái điều này không thế nào mà vô lý được. Cho nên đối với niềm tin, ngoài cái niềm tin của tôn giáo, người tín đồ Phật giáo Hòa Hảo tin rằng giữa cái thế kỷ 21 này vẫn còn có những người, những quốc gia còn quan tâm tới vấn đề mà tự do dân chủ nhân quyền và đặc biệt là tự do tôn giáo. Và cụ thể hơn nữa là chúng ta biết là ngày 2 tháng 6 năm 1220 vừa rồi đó, thì Tổng thống Trump đã ký một cái sắc lệnh về tự do tôn giáo. Trong đó có đoạn là trong cái đoạn bài sắc lệnh đó có cái đoạn nhấn mạnh tự do tôn giáo cho tất cả mọi người trên thế giới là ưu tiên trong chính sách đối ngoại của Hoa Kỳ, và Hoa Kỳ sẽ tôn trọng và thúc đẩy mạnh mẽ quyền tự do này. Và sắc lệnh còn nhấn mạnh tự do tôn giáo là một mệnh lệnh đạo đức. Khi mà đọc cái câu này, chúng tôi thay mặt cho tất cả các cái người trên tôn giáo trên thế giới này, xin cảm ơn Tổng thống Trump là vì chính Ngài đã nhắc nhở và đưa cho chúng tôi có một cái hy vọng
và hy vọng rằng cái tin tưởng cái niềm tin của chúng tôi Professor Nguyen là mentioned that Tổng thống during Trung this coronavirus sẽ pandemic, làm được, many Tổng thống Trung và countries chính phủ all Hoa over Kỳ the world have sẽ làm được released những cái their điều mà prisoners. Tổng thống Trung Yet in đã ký trong Vietnam, cái xác lệnh, none, nhất là vấn particularly đề mà tự do prisoners of tôn giáo là một conscience mệnh or lệnh đạo political đức. prisoners Đối are với not free. tôn giáo thì vấn đề đạo đức nó rất là quan trọng. Relating to the Wahao faith, like previous Thưa các generations ngài, chúng ta who have được may mắn sacrificed sống trong một đất nước có tự do dân their chủ. lives for religious Chúng ta freedom, không thể nào mà làm ngơ trước cái Wahao cảnh đồng adherents bào của in mình bị áp bức, Vietnam tín đồ của mình bị are also bất công. willing to make the Nên sacrifice to achieve chính this vì vậy goal. mà chúng tôi thường liên And lạc we only thường want xuyên to với đồng practice đạo của our chúng tôi belief ở tại quê nhà peaceably để theo and do dõi everything we can những to cái contribute to biến chuyển, the greater welfare những of cái vấn đề mà society. xảy ra đàn áp And tôn for giáo, that, bị most khủng of us are bố, persecuted. rồi bị đánh đập, rồi bị bỏ He did tù. mention Những about the executive chỉ order vì họ mentioned tu by hành President theo cái Trump. giáo lý, họ làm He đúng theo cái thanks the tôn chỉ Trump của đạo, administration không hề phản động, for không hề putting bạo động, religious freedom mà vẫn as bị one of its bắt, bị đài, priorities bị đánh, bị đập in expanding là the human họ bị, rights and the dignity, họ không nhất định họ and không tham particularly gia that vô has cái tổ touched chức một him quốc danh deeply. của nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam tổ chức, vì họ thấy rằng Cộng sản là vô thần. Tham gia vô những cái tổ chức vô thần đó thì mình trở thành là cái người không phải là hữu thần, không phải là còn tôn giáo nữa, cho nên họ là nhất định họ không tham gia vào trong đó. Kính thưa quý vị, Giáo hội Phật giáo Hòa Hảo tại Hải Ngoại mà chúng tôi là hiện đại diện là phó hội trưởng trung ương đã nhiều lần lên tiếng nhờ các cái vị dân biểu, nhờ quốc hội cũng như là tổng thống hay là các bộ ngoại giao và các tổ chức quốc tế trên thế giới, nhất là gần đây là Ủy ban Tự do Tôn giáo Thế giới do ngài đại sứ Sam Rex đã part of the executive order, religious freedom, America's first freedom, is a moral and national security imperative. Religious freedom for all people worldwide is a foreign policy priority of the United States, and the United States will respect and vigorously promote this freedom. Và tất cả các tín đồ, các tôn giáo nói chung. Thưa quý vị, chúng tôi biết rõ ràng và cái điều này tôi nghĩ là ai cũng biết, muốn thay đổi một chế độ độc tài, nhất là chế độ độc tài đảng trị như Cộng sản hiện nay, thì trở thành một Regarding Vietnam is an atheist state, and for Wahao to practice or even partner up with the communist government or any socialist country that adhere to atheist views is contrary to their faith. So his plea is to ask all representatives, senators, those in the executive branch to advocate for religious freedoms and to allow for religious freedom to be protected. Được thành công, dù họ phải tranh đấu và hy sinh cho tới người tín đồ cuối cùng, chắc chắn ngày đó cũng sẽ tới. Và nếu muốn có được ngày đó thì cái sự tiếp tay, sự giúp đỡ của quý ngài, quý vị dân biểu, quý vị đại diện cho các cơ quan Ủy ban Tự do Tôn giáo và đặc biệt là của Quốc hội và Chính phủ Hoa Kỳ sẽ giúp đỡ cho đồng bào của Việt Nam của chúng tôi có được tự do tín ngưỡng, thì cái điều đó chúng tôi nguyện cầu ơn trên chư Phật các đấng thiêng liêng hỗ trì cho tất cả các ngài được luôn luôn bình yên, được dồi dào sức khỏe và qua khỏi cái đại kiếp virus corona này, để chúng ta có một cuộc sống bình yên, bình thường trở lại. Xin thay mặt cho Giáo hội Phật giáo Hòa Hảo một lần nữa, xin chân thành cảm ơn quý vị đã tổ chức cái cuộc họp này và cho chúng tôi cái cơ hội lên tiếng để nói lên cái hiện trạng của tín đồ Phật giáo Hòa Hảo cũng như cái việc làm của chúng tôi. Thưa xin chào quý vị. Dạ, chúng cháu xin cảm ơn bác Nguyễn Thành Dầu. Kính thưa quý vị, vừa rồi là lời phát biểu rất là đanh thép nhưng cũng rất là đạo đức và xúc động. And in summary, ladies and gentlemen, bringing democracy and human rights to a country currently run by an authoritarian party or dictatorship is no easy task. However, Wahao Buddhists everywhere in the world remain hopeful that đi qua phần thứ hai, người free world will prevail. Thưa quý vị, with your help như quý vị cũng biết là and chúng tôi divine trên cái blessings, phần I mà thank handout you, và biên tiết and with tay phải everyone của quý the vị, best. chúng tôi Thank có you. rất nhiều tài liệu về cái bài phát biểu, về tham luận viên, về tiểu sử của họ. Xin quý vị hãy tải về máy để đọc, và chúng tôi cũng sẽ tổng kết các câu hỏi và trả lời, và sau đó sẽ báo cáo đến quý vị ngay sau khi chương trình hội luận ngày hôm nay. Và thưa quý vị, bên cạnh những cái tham dự viên mà chúng tôi giới thiệu trước đây, người Hoa Kỳ và quốc tế, chúng tôi cũng thấy là có cái sự hiện diện của rất nhiều tổ chức dân sự và các cơ sở truyền thông tại Hoa Kỳ và tại Việt Nam,
như là Hội Phụ nữ Nhân quyền Liên bang chống tra tấn, Hội Nhà báo Độc lập, và đặc biệt là có cái sự hiện diện của ông Tom Kellenberg, ông là giám đốc của chương trình Notre Dame Washington. Chúng tôi thấy là có phóng viên của Đài Tiếng Nói Hoa Kỳ, phóng viên của Đài Tiếng Nói Á Châu, Việt Nam Thời báo, Radio Sài Gòn Dallas, SBTN Texas và Báo Thế giới mới. Và kính thưa quý vị, sau đây chúng tôi xin được giới thiệu đến diễn giả kế tiếp. Thưa quý vị, Mục sư Vàng Chí Mình là một trong những người thuộc gia đình của dân tộc Hờ Mông đầu tiên thuộc huyện Mường Nhé, tỉnh Hà Giang theo đạo Tin lành. Và cha của Mục sư Vàng là một quân nhân trong quân đội Cộng sản Việt Nam, đã được rất nhiều huy chương. Nhưng mà sau khi ông ta theo đạo Tin lành thì ông bị bắt và bị đánh đập nhiều lần đến gần chết vì các vết thương không được chăm sóc. Và bản thân Mục sư Vàng, kính thưa quý vị, sau đó đã học Kinh Thánh, rồi trở thành mục sư và truyền đạo trong huyện, cũng bị bắt giam tù nhiều năm, và cuối cùng chính quyền Cộng sản Việt Nam quyết định trừng phạt ông một cách quyết liệt hơn. Và tại một phiên tòa ngụy tạo, họ đã kết án và giam giữ Mục sư Vàng 9 năm dài. Dr. Fan, our moderator, Và vì lo now sợ would cho tính like mạng to và khả introduce năng our bị giữ second cũng như là panelist, được truyền đạo, ông đã Hmong đem pastor gia đình trốn thoát Joseph sang Thái Vang Lan Chi Men, và là gia and đình Hờ he's Mông giving a Việt Nam đầu brief tiên được intro tị nạn tại Hoa Kỳ. Hiện ông sống tại tiểu bang regarding Minnesota the pastor. và là một nhà hoạt động rất là tích cực bênh vực cho quyền tự do tôn giáo của các dân tộc thiểu số, đặc biệt là người Hờ Mông tại Việt Nam. Và ông có một cái mối quan hệ rất là mật thiết với nhiều hội thánh Tin lành của các dân tộc thiểu số tại Việt Nam. Và thưa quý vị, hôm nay vì cái lý do riêng và ở cái nơi của Mục sư Vàng đang ở, cái hệ thống Wi-Fi rất là yếu, thành thử ra ông đã gửi một cái video vào để tham dự qua cái lời phát biểu trên video. Nhưng chúng tôi được biết là ông đã gọi điện thoại vào được, để sau đây chúng tôi xin được phép trình chiếu cái video của Mục sư Vàng trước, rồi chúng ta sẽ có phần hỏi đáp với Mục sư Vàng sau. Xin mời ban kỹ thuật chiếu cái video của Mục sư Vàng ạ. Yes, the video is loading. Just Okay. one moment. So Pastor Vang himself is currently It's taking some time. It's recorded a loading. video itself, Alright. and is actually on call at the Thưa moment quý as well. vị, tên tôi là Mục sư Joseph Vàng. Tôi xin lỗi vì trường hợp khó khăn, tôi không thể có mặt trên diễn đàn ngày hôm nay được. Xin kính gửi quý vị bạn tường trình qua video này về tình hình dân tộc thiểu số theo đạo Tin lành hiện nay ở Việt Nam và các đề nghị mong có thể giúp phần nào giảm thiểu tình trạng nhà cầm quyền Việt Nam đang bức bách tôn giáo nói chung và nhóm người thiểu số theo Tin lành ở miền Bắc Việt Nam nói riêng. Từ năm 2019 cho đến những tháng gần đây, ngay dù trong cơ đại dịch coronavirus, chính quyền Việt Nam vẫn không ngờ tìm cách ngăn chặn, thậm chí bắt bớ các tín đồ, đập phá nơi thờ phượng Chúa, nhà thờ, chùa, chiền, cướp phách thánh thất. Nhưng luật về tín ngưỡng và tôn giáo có hiệu lực vào ngày 1 tháng 1 năm 2018, ban hành tư cách pháp nhân cho các tổ chức tôn giáo được công nhận, như luật này cũng yêu cầu các tổ chức tôn giáo này phải được chấp thuận tuyệt đối với các hoạt động tôn giáo thường lệ của mình. Và luật này cũng khép lại cơ hội để các nhóm tôn giáo độc lập trước đây đã hoạt động bằng cách đặt ra ngoài vòng pháp luật, hiện nhiệt thiết cho việc hành đạo và hoạt động tôn giáo ôn hòa trở nên bất hợp pháp. Tôi lấy ví dụ có bà con dân tộc thiểu số người Thái đen tại bản Nam Đội 2, xã Nông Lương, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên Phủ, đã theo đạo Tin lành từ 20 năm nay, bị bắt hại liên tục. Vị mục sư
phục vụ Chúa tại đây tên là Lô Văn Hòa đã bị bắt giam tù nhiều năm. Gần đây nhất, ngày 15 tháng 7 năm 2020, người đại diện của Đại sứ quán Mỹ đến thăm giáo dân ở đây để tìm hiểu về tình hình tự do tôn giáo. Nhưng công an đã ngăn cản không cho người dân theo đạo Tin Lành tiếp xúc. Chính quyền chỉ cho các cán bộ thuộc các hội đoàn nhà nước dặn dân, giáo dân đến ngoài nghề. Các nhà chức trách địa phương tiếp tục tịch thu đất đai, tài sản của nhiều nhà thờ Tin Lành của người thiểu số để dần chối cho các dự án phát triển kinh tế mà không được giá kết đền bù thỏa đáng. Có bạn Tắc Vô Trang, xã Nặng Vì, huyện Mường Nhé và bạn Phét Tô, xã Trung Trại, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, gồm những người Mông theo đạo Tin Lành và có một số người chính quyền đánh giá là người hiểu biết. Cho nên công an tỉnh Bắc phân tán chỗ ở, không cho tập trung nhiều gia đình. Họ lấy cớ cần đất cho các chương trình xây dựng công cộng. Người Mông theo đạo Tin Lành ở Việt Nam đến nay vẫn không được làm nhà thờ. Họ chỉ có những điện cầu nguyện hoặc là điện nhóm, và phải có người đứng tên chịu trách nhiệm về điện cầu nguyện hoặc là điện nhóm này. Điện cầu nguyện này cũng không cho phép người từ các bạn khác đến tham dự. Các mục sư muốn đến các điện cầu nguyện này phải xin phép, và thường chính quyền hứa mà không cho đi. Năm 2018, chúng tôi đến thăm khoảng 50 gia đình người Mông Việt Nam bị chính quyền Việt Nam đàn áp tôn giáo, phải trốn trong vòng sau thuộc miền Bắc Tiểu Bang sang Nam giữa vùng chiến tranh giữa con chính phủ Miến và con đội phe chống đối. Chúng tôi được biết có hàng ngàn gia đình đang lệnh chống như vậy. Họ chịu áp lực cả ba phía: chính phủ Miến, quân nội dạy và chính quyền Việt Nam. Cuộc sống vô cùng khó khăn. Không sợ, chúng tôi cũng đến thăm một số gia đình người Mông tị nạn tại Lào. Cuộc sống của họ có khác hơn người ở Miến, như thường bị đe dọa, khủng bố, thậm chí bắt cóc bởi công an Việt Nam. Khoảng 600 người Mông bị đàn áp tôn giáo từ miền Bắc phải chạy trốn vào cư ngụ tại bản tiểu khu 179 thuộc xã Linh Krông, huyện Đắk Rông, tỉnh Lâm Đồng. Từ 20 năm nay vẫn sống trong tình trạng vô quốc gia. Họ chưa được cấp giấy tờ tùy thân, hộ tịch, hộ khẩu và đất đai canh tác, dù chính quyền địa phương đã hứa hẹn nhiều lần. Việc vô cùng cần thiết là nghĩa trang chôn các người chết cũng không có. Thưa quý vị, tình hình tự do tôn giáo của người dân tộc thiểu số Mông theo đạo Tin Lành ở Việt Nam từ năm 2019 đến nay, dù vài nơi có đạt được một số kết quả nhỏ do sự giúp đỡ tích cực của các tổ chức ngoại giao và nhân quyền bên ngoài như BPSOS, nhưng nói chung có khuynh hướng tiêu cực như chúng tôi vừa trình bày, để tình trạng đàn áp tự do tôn giáo được giảm bớt phần nào và giảm thiểu sự đau khổ cho người Mông theo đạo Tin Lành. Chúng tôi đề nghị chính phủ Hoa Kỳ và các giới chứng ngoại giao trên thế giới: 1. Đưa Việt Nam trở lại danh sách các quốc gia đáng quan ngại, hay còn gọi là CPC.
2. Lập thỏa thuận có ràng buộc với chính phủ Việt Nam về việc thúc đẩy các cải cách quan trọng nhằm cải thiện tự do tôn giáo và dân chủ. 3. Tăng cường nhiều hơn nữa những tiếp xúc cấp cao với tư cách nhà nước và tư nhân với các chính phủ Việt Nam bằng vấn đề tù nhân lương tâm và quan ngại tự do tôn giáo. 4. Chúng tôi hết lòng kêu gọi chính phủ Hoa Kỳ và các nước khác tìm cách giúp đỡ hàng ngàn người Mông Việt đang tị nạn vì bị đàn áp tự do tôn giáo tại Thái, Lào, Miến Điện. Hỏi cho họ được đi di cư nước thứ ba, hay can thiệp với các chính quyền địa phương hợp thức hoặc tình trạng cư trú và việc làm cho họ để họ không phải sống một cách không xứng đáng tình trạng con người, vừa chống tránh sự đàn áp của chính quyền địa phương, vừa chịu khủng bố của chính quyền Việt Nam. Xin cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Dạ, xin cảm ơn Mục sư Vàng, và không biết là Mục sư Vàng có đang ở trên đường dây điện thoại, có thể chào hỏi quý thính giả trong ngày hôm nay không ạ? Dạ, tôi ở đây có nghe được không? Vâng, nghe rất tốt. Dạ, nghe tốt lắm. Vâng, cảm ơn Mục sư. Và kính thưa quý vị, hiện nay chúng tôi thấy là chúng ta chỉ còn 24 phút trước khi cái giờ chấm dứt ấn định chương trình ngày hôm nay. Hy vọng là nếu quý vị còn muốn đợi lại nghe thì chúng tôi sẽ có thể là xin anh Thắng thêm khoảng nửa tiếng nữa. Người tham luận viên thứ ba mà chúng tôi xin được rất hân hạnh giới thiệu với quý vị là Mục sư Aga. Và thưa quý vị, Mục sư Aga trước khi trở thành một người tị nạn, trước khi trở thành một người tù nhân lương tâm, đã từng cai quản 12 nhà thờ tại gia thuộc hệ phái Tin lành Đấng Christ tại các vùng cao nguyên ở Việt Nam. Và đó là những nơi người thượng đã theo đạo Thiên Chúa giáo, và cảnh sát địa phương, những người tuần tra biên giới và các cơ sở chính phủ của Cộng sản Việt Nam ngay lập tức theo dõi ông ngay sau khi ông theo đạo Tin lành vào năm 2003, và đã bắt đầu nỗ lực ngăn cản khi ông phục vụ các thành viên nhà thờ, và khi bắt đầu trách nhiệm mục vụ vào năm 2006. Và sau nhiều lần bị giam giữ và hơn 40 phiên thẩm vấn của công an, những lần bắt bớ thường xuyên là đi kèm với tra tấn hoặc các thủ đoạn đe dọa khác để buộc ông phải bỏ đạo và ngừng phục vụ các thành viên của nhà thờ. Cuối cùng ông phải trốn sang Thái Lan vào tháng 2 năm 2013 để hy vọng là có sự bảo vệ của Cao ủy Liên Hiệp Quốc về người tị nạn. Và cái cuộc trốn đó cũng rất là ngoạn mục, đó là sau một cái cuộc đột kích của công an vào nhà, và dân quân đã lên kế hoạch bắt giữ ông lâu dài, nhưng rất may mắn là ông đã thoát được. Và thưa quý vị, từ đó thì Mục sư Aga đã giúp đỡ các thành viên giáo hội còn sống tại quê nhà bằng cách là ông thu thập những thông tin về các cuộc đàn áp của chính phủ đối với nhà thờ của mình. Và cả nhà thờ, with only 23 minutes left, our moderator would like to introduce our last panelist for today's session, Pastor Aga, who has led or is the leader of 12 Christian communities in Việt Nam. He was detained several times and been subjected to 40 interrogation sessions. In 2013, he fled to Thailand to seek asylum, and has since 2018 resettled here in the States. Chúng tôi rất hân hạnh giới thiệu đến quý vị diễn giả kế tiếp của chương trình hôm nay, Mục sư Aga. Xin mời Mục sư ạ. Vâng. Dạ, xin kính chào ban tổ chức và quan trọng cũng như chào tất cả quý vị. Chúng ta có buổi vận động về vấn đề tự do tôn giáo ngày hôm nay. Dạ, xin phép Mục sư có thể bật cái máy hình lên không ạ? Tại chưa thấy hình của Mục sư. Dạ, vâng. Dạ, thấy chưa? Dạ, vẫn như chưa. Rồi, thấy rồi, đẹp quá. Cảm ơn Mục sư. Xin mời. During his time in Thailand, Pastor Aga has continued to lead
efforts and to assess his community and raised or helped prepare some reports to the UN. Currently resides in North Carolina as a refugee. Khi vượt biên sang Thái Lan vào năm 2013, gia đình chúng tôi được Hoa Kỳ đón nhận vào năm 2018. Hôm nay, xin cung cấp cho quý vị một cái nhìn tổng quan về chính sách đàn áp của Cộng sản Việt Nam đối với các hội thánh lành gia được đăng ký ở các vùng xa hẻo lánh như Tây Nguyên. Nhất, Đảng Cộng sản Việt Nam nhận thấy rằng các hội thánh tư gia tin lành rất khó giám sát và kiểm soát. Thứ hai, nhà cầm quyền Việt Nam liên kết đạo tin lành với Hoa Kỳ. Các công an viên địa phương thường gọi các hệ phái tin lành là đặc Mỹ. Mặc dù chiến tranh Việt Nam đã kết thúc năm 1975, nhiều người Cộng sản Việt Nam vẫn không tin tưởng Hoa Kỳ, một phần vì lý do lịch sử và một phần vì Hoa Kỳ được coi là một. Dear ladies and gentlemen, my name is Aga. I am a pastor with the Evangelical Church of Christ here in the Central Highlands, or of the Central Highlands, serves the Montagnards, ethnic minorities in the Central Highlands. After fleeing Thailand in 2013 in search of freedom, we were thankful that the US welcomed us in 2018. Today, I would like to give you a brief overview of the Vietnamese communists' current persecution of unregistered Christian denominations in the Central Highlands and remote areas. First, the Vietnamese Communist Party, VCP, perceives Protestant churches as entities very difficult to monitor and control. Secondly, Vietnamese authorities associate Protestant Christianity as a direct connection to the U.S. Local police officers often refer to Protestant faith or denominations as the American religion. Since the end of Vietnam War in 1975, many Vietnamese communists have a very ill and largely mistrust view towards the United States based on historical reasons. Partly because the U.S. is considered a champion of human rights, including religious freedom, whereas communist dictatorships view these as an anathema to their grip on power. When interrogating believers, these police officers and local government representatives convey the official view that our church is a reactionary organization born from the U.S., whose aim is to foment opposition to the Communist Party of Vietnam. The government claims that our church aims to undermine national solidarity, divide the people, and try to overthrow the state. They like to accuse us of working for a former Montagnard guerrilla organization called FULRO, F-U-L-R-O, that fought the communists in the 1970s through 1980s. Interrogators constantly remind their victims that the government will never allow the Church of Christ to take root in the Central Highlands. Before my family fled Thailand, I served 12 groups of adherents of the Evangelical Church of Christ. The current lawless dictatorship has all the tools at its disposal to deny religious freedoms, utilizing police, border guards, and civil servants in local government. These state actors started to watch and follow me closely as I embraced Christianity in 2003, and they began their attempt to prevent me from serving church members as soon as I began my ministry and my pastoral duties in 2006. After several detentions and over 40 police interrogation sessions,
either frequently involving torture and other cruel treatment to force me to recant my faith. I eventually fled to Thailand in February 2013 to seek protections from the United Nations High Commissioner for Refugees. From then on, I have been helping other Montagnards Christians who are still in Vietnam by collecting information and then preparing religious freedom reports to submit to the UN. As a retaliation, the security investigation officers of Yalai province has issued arrest warrants targeting all believers. Vấn đề của chúng tôi nguyện xin Chúa ban phước lành cho tất cả quý vị được bình an trong mọi sự. Tôi xin and they have issued an arrest warrant targeting me for organizing illegal escapes for others to other countries. At present, there are several hundred Vietnamese asylum seekers in Thailand where the UN has an office for would-be refugees and recommend a small number of them for eventual resettlement in third countries. While Montagnards and among Christians account for a large fraction of these expats, there are also Catholics, Buddhists, Baha'ists, and Gaudais fleeing persecution. We always live in constant fear of being arrested by Thai immigration police, far worse, kidnapping by undercover Vietnamese police officers, and having difficulty finding just menial work to provide our families with food and shelter. In early 2018, the Thai police detained my family after receiving a tip off from the Vietnamese government. Like the U.S. government, and particularly Ambassador Sam Brownback, for your intervention that helped stave off deportation of me and my family. Eventually allowing us to seek asylum and resettlement in the U.S. I'm also grateful to the North Carolina residents who welcomed us into our new home. I can remotely Christians in the Central Highlands of Vietnam. At present, there are several hundreds of Vietnamese asylum seekers in Thailand, where UN has an office. And I just urge you to help us in our call to find ways for these asylum seekers in Thailand. Next, our moderator would like to use this opportunity to urge the international community to act in these remote areas of Vietnam to make an impact on the local government and police to assist stop this waging of relentless campaign to deny freedom of religion towards the Montagnards and the ethnic minorities. This time is a session for Q&A. Họ là những sắc dân bản địa sống ở Tây Nguyên vì cái tình trạng lịch sử trước đây và cũng như là về mặt tôn giáo của người Tây Nguyên thì họ bị đàn áp rất là nặng từ phía chính quyền Việt Nam, và họ luôn luôn bị cho rằng là những cái người hoạt động tôn giáo nhằm mục đích đó là lật đổ chính quyền Việt Nam để thành lập một nhà nước Dega riêng của họ. Nhưng mà thực ra thì đấy là những cái cáo buộc vô cớ của bên chính quyền Việt Nam. Ngoài ra thì còn từ những cái vụ đàn áp mà chính quyền Việt Nam họ áp đặt lên người thượng thì cái cơn sóng mà chạy tị nạn của người thượng từ rất là nhiều năm nay thì đa số là người thượng chạy tị nạn từ tỉnh Đắk Lắk và lại Kon Tum Gia Lai thì rất là nhiều, hàng năm đều có người thượng sang Thái Lan để tị nạn hoặc là sang Campuchia, nhưng mà hiện tại thì Campuchia đã đóng cửa, không nhận người tị nạn sinh sống ở Campuchia nữa, cho nên là đa số là họ chạy sang Thái Lan để xin tị nạn từ cao ủy tị nạn Liên Hiệp Quốc. Hiện tại bây giờ thì theo cái thống kê của Center Asylum Protection thì cái số lượng Becky is currently a human rights advocate
in Thailand, sharing some or briefing with some updates about the situation of the Montagnards and the ethnic minorities currently seeking asylum in Thailand. Originally, they were seeking asylum in Cambodia, but because of pressures from the Vietnamese government in closing off of asylum seekers, many of these seeking religious freedoms have had to move to Thailand. Những năm gần đây thì cái số lượng người Tây Nguyên đã được quy chế tị nạn thì cũng khá là cao, nhưng mà cái tình trạng bây giờ đó là rất là khó để cho họ có thể đi tái định cư, và nhiều người Tây Nguyên hiện tại đang phải chịu cái cảnh đó là họ phải đấu tranh hàng ngày để mà kiếm sống, tại vì cũng có những cái gói hỗ trợ từ bên ngoài nhưng mà nó không có đủ cho họ có thể duy trì được cái nhu cầu sống hàng ngày. Còn một điều nữa là chính quyền Việt Nam hiện tại đó, theo như những người Tây Nguyên và người Thượng thì họ cảm thấy đó là trong mỗi cộng đồng của họ đó thì cái chính sách mà đàn áp tôn giáo đối với người Tây Nguyên của chính phủ Việt Nam hay là của chính quyền địa phương đó thì là họ chỉ là lợi dụng cái bản chất tôn giáo để mà đàn áp người Thượng. Đấy là ví dụ như ở trong một số cộng đồng á, thì Becky notes that the reason why the Vietnamese government continues to persecute minority groups in Vietnam is their suspicion of these minority ethnic groups wanting to create an independent state of their own, detaching from Vietnam. And particularly currently in the situation, as we address, Cambodia is no longer accepting applications for asylum seekers, so Thailand is their only choice. There's currently estimated 8,000 asylum seekers in Thailand. Of those, there are some from 500 or more from Ide, Kor, and other Montagnard communities. And especially during this Corona epidemic, their lives have become much more difficult and miserable, and their conditions quite dire. They cannot go out and find menial work to even earn a living for their family. Chính quyền lại đàn áp gia đình của họ hoặc là người thân của họ, còn khi họ phải bỏ mạng trong những cái đồn công an. Tương tự như vậy thì ví dụ như những người mà đại diện cho các hội thánh gần đây nhất đó, vào tháng 6 thì họ có tới gặp chánh văn phòng của Hoa Kỳ về chính trị và nhân quyền. Thì những cái người đó sau khi mà cái buổi gặp mặt thì họ phải đối diện với cái việc đó là bị chính quyền mời làm việc. Không phải là họ tới đồn công an để mà trực tiếp làm việc với công an, mà họ bị những cái người nhân viên, công an viên từ các đồn công an ở những cái xã hay là huyện khác nhau tới tận nhà để mà áp giải họ đi. Đấy là cái cách mà chính quyền hiện tại bây giờ làm. Còn hiện tại bây giờ đó thì ngoài những cái việc mà mình nói là họ bị đàn áp ra thì cũng có rất là nhiều bạn trẻ của người Tây Nguyên hiện tại bây giờ họ cũng rất là năng nổ trong cái việc đó là đấu tranh cho nhân quyền và tôn giáo của người Thượng, và họ cũng có lập được một vài tổ chức nhỏ lẻ để mà củng cố cái quyền của người bản địa, chẳng hạn như là người Tây Nguyên vì công lý và nhân quyền và công lý cho người bản địa ở Việt Nam. Thì những cái nhóm này họ cũng đang hoạt động rất là tích cực và mạnh mẽ. Và hiện tại thì từ tháng 1 cho đến hiện tại bây giờ là tháng 8 rồi, thì cái nhóm người Tây Nguyên về công lý cũng đã thu thập được rất là nhiều thông tin về vụ đàn áp. Trong đó thì có 78 vụ việc đã được báo cáo trong tổng số 26 bản báo cáo. Và cũng có được các bạn ở trong nước và ở ngoài nước cũng đang giúp đỡ nhóm để mà họ có thể hoạt động và kịp thời thu thập thông tin về những vụ vi phạm ở Việt Nam. Và đấy là toàn bộ cái phần mà Becky muốn chia sẻ với mọi người. Còn nếu mọi người muốn có câu hỏi thì mọi người cứ tự nhiên hỏi Becky. Becky xin cảm ơn mọi người.
Cảm ơn cô Becky. Kính thưa quý vị, chúng tôi cũng thấy một trong những ký giả của Việt Nam Thời báo là ký giả Quang Nguyên và cũng là người đại diện của Hội Nhà báo Độc lập. Có câu hỏi cho mục sư Vàng Chí Minh. Xin kính mời ký giả Quang Nguyên ạ. Xin mời bác Quang Nguyên ạ. To summarize Becky's report, she has mentioned that these smaller ethnic groups of Vietnam, especially the Montagnards, suffer incredible disadvantages due to lack of education and access to social services, and with harsh persecutions and even frequent threats by Vietnamese authorities. The persecution of these minorities by the Vietnamese government is not only relatable to the religion and faith, but to their ultimate goal of exterminating them as a community. This is considered a crime against humanity. In summary, the positive news here is there are a number of Montagnards youth now more engaged in the situation and wanting to provide the support resources necessary. They have started to organize and create more advocacy groups. Tôi là ký giả Quang Nguyên mà thuộc Hội Nhà báo Độc lập Việt Nam. Tôi có một cái câu hỏi với lại mục sư Vàng Chí Minh. Thưa mục sư Vàng Chí Minh, có nghe không ạ? Thưa mục sư Vàng Chí Minh, có nghe câu hỏi không ạ? Hello, mục sư Vàng Chí Minh. Xin mời mục sư Vàng Chí Minh mở mic ạ. Có nghe không? Nghe đây. Vâng, được. Tôi có một câu hỏi với mục sư. Thưa, hồi nãy ở trong cái bài phát biểu của mục sư đó thì có nói về hàng ngàn người Mông đạo Tin Lành đang tị nạn tại Thái Lan và Miến Điện. Thì cái mà cho chúng tôi lưu tâm nhất đó là những người Mông tại Miến Điện, những người Mông theo đạo Tin Lành đang tị nạn tại Miến Điện, mà họ đang phải sống trong các cái vùng chiến tranh rất là ác liệt giữa quân đội chính phủ Miến và quân đội nổi dậy của Miến Điện ở tiểu bang Sun, tiểu bang San. Vậy thì xin mục sư có thể nói rõ về tình trạng của những người Mông tại đây không ạ? Dạ, tôi kính thưa quý vị, tôi sẽ cái người Mông tị nạn tại Miến Điện là hiện nay hơn ngàn người. Thì họ đã chạy sang Miến Điện vì lý do đàn áp tôn giáo, cho nên họ chạy từ Việt Nam sang. Thì họ sống cái khu vực đó thì hiện nay họ một tháng nó phải chuyển đi một nơi, bởi vì là cái Miến Điện nó có cái quân đội phe với lại quân đội Miến Điện suốt ngày chiến tranh với nhau, cho nên họ phải chạy trốn đi các nơi mà đưa vợ con giấu ở trong rừng, cho nên là đàn ông thì lại sang bên Trung Quốc để đi làm thuê để kiếm tiền về mua gạo cho vợ con ăn ở trong rừng. Cái đó là rất là khổ. Thì năm 2018 thì tôi đã đưa Việt Nam Thời báo để đi thăm. Chúng tôi đã đi vào trong cái khu vực người Mông đó, có trường khoảng cái bảng đó thì lúc đó có 50 hộ. Nhưng mà hiện nay là hơn 100 hộ sống ở trong cái bảng đó. Mà họ cũng lo sợ không biết là đi đâu. Mà theo tôi biết cái tin tức đó là năm nay trong tháng 3 năm 2020 thì Việt Nam đã cử một ông công an tên là Tỏa, là người Mông. Là ông đó bị lừa, là bảo là tôi cũng chạy sang Mỹ Điện đi tị nạn. Thì ông đó đi ở được 3 tháng, sau đó ông về Việt Nam. Thì sau mới bị bắt những người Mông ở Việt Nam để nội giải đó mới bị bắt, là do Việt Nam cử ông một công an đang đi điều tra ở Miến Điện, khu vực người Mông đang sống đó. Mà chúng tôi cũng chưa biết là tương lai những người Mông đó phải như thế nào. Và nói chung theo tôi biết đấy, quốc tế là ít khi nghe nói về cái tin tức này, bởi vì là cái tin tức này tôi chỉ một mình tôi biết về cái tin tức đó, và tôi cũng đưa Việt Nam Thời báo để đi thăm một lần. Sau đó họ cũng viết báo ra nhưng mà cũng chưa thấy cái sự quan tâm của thế giới hoặc là quốc tế hoặc là Hoa Kỳ để nhắm vào cái tin của người Mông tị nạn ở Miến Điện. Thì cái đó là tôi biết là như vậy.
Tôi cảm ơn mục sư. Dạ, còn những người Mông tị nạn là ở Thái Lan thì là những người Mông chạy sang xin tị nạn tại Thái Lan đã gần 10 năm đây rồi. Thì có người là 11 năm rồi cũng chưa được đi nước khác. Thì chúng tôi cũng rất là buồn, không có nước thứ ba để đón nhận những người tị nạn, người Mông và họ là người Việt tại Thái Lan để sang nước thứ ba. Thì cái đó tôi cũng mong cho cộng đồng người Việt hải ngoại kêu gọi quốc tế để xem có hướng nào để giúp cho những người Mông và người Việt tị nạn tại Thái Lan. Hiện nay họ rất là khó khăn, cho nên là cũng không biết là tương lai họ như thế nào. Xem chúng tôi phải vận động xem có nước thứ ba để đón nhận những người đó đưa đi nước thứ ba hay không. Cái đó là tôi cũng nhờ sự giúp đỡ của cộng đồng người Việt ở hải ngoại hoặc là cộng đồng quốc tế. Vâng ạ, cảm ơn mục sư. Dạ. Anh còn gì hỏi thêm nữa không? Thôi như vậy đủ rồi, để nhường thời gian cho những người khác, thưa mục sư. Và cảm ơn. Earlier there was a question for Pastor Joseph Vang regarding not only the among that are in Thailand, but mentioning about those that are in Myanmar. Cũng là người Hồng Mông ở Thái Lan, định trình bày facing a lot of upheavals with the ethnic and also crisis and conflict that's happening in Myanmar. Pastor Joseph did stated that many of these refugees have had to flee and live and settled in really remote, desolate areas, particularly forests. Many of the male counterparts have had to cross the borders into China to earn or earn money through many manual labor jobs to bring some sort of earning wage back. So the situations for a lot of these minority groups are facing upheavals through not only political instability, religious persecution, but many of the situations that we see have caused them to face a lot of difficulties. And so that was the update that Pastor Vang was replying to with the question. Vừa thấy nhưng mà mất rồi anh Thắng ạ. Để chiếu lại. Rồi, thấy rồi. Vâng. Đây là cái tấm hình trông nó cũng không có gì đặc biệt, nhưng mà kỳ tình đó là đây là cái thành quả của 18 tháng vận động làm việc rất là chặt chẽ với lại một cái nơi mà hồi nãy ông đại sứ Rees, ông đại sứ Sam Brownback cũng có nhắc đến, đó là cái tiểu khu 179 đấy, ở tại thuộc cái huyện Đam Rông ở tại tỉnh Lâm Đồng. Thì cái nơi này là cái nơi tập trung khoảng trên 500 những đồng bào người Hồng Mông đã phải di tản từ các cái làng của họ ở vùng Thượng Du Bắc Việt sau khi mà họ bị đuổi đi vì họ không chịu bỏ đạo Tin Lành. Họ đi lang thang nhiều năm rồi họ tụ lại ở giữa một cái cánh rừng già và lập nghiệp trở lại ở đó. 20 năm rồi họ không có giấy tờ gì cả, họ không có hộ khẩu, họ không có chứng minh nhân dân, vợ chồng lấy nhau không có hôn thú, tức là giá thú đó, con cái sinh ra thì không có giấy khai sinh, hoặc có giấy khai sinh thì không có tên của cha, họ không, con cái không được đi học, họ không được quyền làm việc gì hợp pháp cả, không thể xin được việc làm, không được mở bất kỳ một cái cơ sở kinh doanh gì hết. This picture posted here by Dr. P.2nd shows cases the small group that's currently in the small area called in South Vietnam, resettled by these ethnic minorities in the Tiêu or 179 district. Then that represents their difficulties in having to move from northern Vietnam and be resettled here in the south. But they are facing a lot of difficulties, particularly many of them don't have access to proper paperwork to prove their citizenship, or what the Vietnamese government prefers is birth certificates for the children, but without even the father. So they're facing a lot of difficulties, even as an ethnic minority within Vietnam. And this here is a building that was through
mới ngày hôm qua months and ngày months 30 tháng of 7 ở tại Việt work Nam to help thì find a refuge ở for đây có hình ông Lưu Văn Đức là cái người mà cao nhất đứng ở cái dãy sau cùng đó, đeo khẩu trang đó, là đại biểu nó ở trong cái ban dân tộc của Quốc hội Việt Nam, đã dẫn một phái đoàn đến tận nơi để mà nói chuyện. Và trước đó thì chính quyền huyện Đam Rông cũng đã phân bổ tương đương với 3.300.000 Mỹ Kim để mà quyết định xây đường xá, trường, nhà cửa, gọi là cái trạm xá y tế, kể cả cái sân chơi, trường tiểu học, trường mẫu giáo cho các trẻ em. Thì đây là một sự thay đổi rất lớn, mà cái này là do làm cùng một lúc song song. Một đằng đó là khai thác luật Việt Nam, đặt vấn đề với lại chính quyền rằng họ phải làm nghĩa vụ của chính quyền, mặt khác là vận động quốc tế để mà cùng tạo một cái áp lực quốc tế lên chính quyền Việt Nam. Và ít ra đây là một cái thành công. Tôi đang cố gắng để mà lan rộng cái mô hình này ở những cái nơi khác. Thì đấy là một cái điều mà tôi nghĩ rằng nó là một thành quả tuy nhỏ nhưng mà tích cực. Tôi xin ngừng ở đây, không biết có ai đang ở trong cái hội trường này mà biết rõ về những cái câu chuyện tương tự như vậy thì xin chia sẻ. Xin cảm ơn anh Trọng và tất cả quý vị. The minority groups that have had to be resettled. Thank you. Thưa quý vị, như lời đề nghị của tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng, không biết là có ai trong hội trường ngày hôm nay có những cái câu chuyện tương tự như chuyện Nguyễn Đình Thắng vừa kể, xin chia sẻ. Thưa tôi là Quang, cũng muốn nói phát biểu trước đó. Vâng ạ, xin mời anh Quang ạ. Thưa, cái chuyện này đó thì có lẽ có những cái vận động từ bên ngoài và có lẽ là cũng có BPS ở trong đó. Thì chúng tôi được biết là chính phủ Thái Lan đã thả ra một cái nghị định cho phép những người tị nạn nào mà được Liên Hiệp Quốc công nhận quy chế tị nạn thì có thể được làm việc cái hình thức như là work permit. Cái điều đó rất là quan trọng, tại vì hiện nay cái tình trạng đời sống của họ ở Thái Lan rất là cực khổ, là vì họ không được đi làm, mà đi mà không có giấy tờ hay là bị cảnh sát Thái Lan bắt thì lại đi vào trong tù là phải chuộc ra. Thì tôi nghĩ đó cũng là một cái điều mà hiện nay thì chúng tôi chưa thấy cái nghị định nó đưa ra, nhưng mà đã có những cái bản thảo đưa ra và chúng tôi cũng được xem qua cái bản thảo đó. Thì nhân tiện ở đây có lẽ là anh tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng biết nắm vững cái vấn đề này. Xin anh Thắng trình bày sơ qua, và tôi nghĩ đó cũng là những cái sự vận động của tất cả mọi giới, từ Liên Hiệp Quốc cho đến Đại sứ Rees và có thể là cả BPSOS nữa, và đã đi đến được cái nghị định đó. Thì ít ra là cái người tị nạn cũng có một cái cơ hội để mà sống ở tại Thái Lan trong cái thời gian chờ đợi được đi định cư. Xin mời anh Thắng. Vâng, đối với đồng bào chúng ta hiện nay có khoảng 1.500 người, trong đó bao gồm khoảng 800 là đã được xét là tị nạn mà không đi đâu được hết, cộng với lại những người đang chờ để mà trong cái tiến trình để được cứu xét quy chế tị nạn, và một số rất lớn là những người đã bị đóng hồ sơ rồi, mà chúng tôi tin rằng họ có thực sự là có mối lo sợ nếu mà phải về nước. Thì chúng tôi đang vận động với chính phủ Thái Lan. Hồi tháng 12 năm ngoái, chính phủ Thái Lan đã ban hành một cái nghị định là từ nay trở đi chính phủ Thái Lan sẽ lo cái phần mà phỏng vấn thanh lọc người tị nạn. Nhưng mà chúng tôi vẫn vận động để mà Cao ủy tị nạn Liên Hợp Quốc giám sát. Thứ hai là những người nào mà chính phủ Thái Lan xét là cần phải bảo vệ, họ không dùng cái từ tị nạn, bởi Thái Lan chưa ký công ước của Liên Hợp Quốc về quyền của người tị nạn, thì họ chỉ dùng cái từ là cần sự bảo vệ, và họ cũng sẽ cân nhắc những quyết định cấp tư cách tị nạn của Liên Hợp Quốc để rồi quyết định cho những người này được ở lại Thái Lan một cách hợp pháp, thì ít ra là không còn bị bắt nữa như là tình cảnh hiện nay. Còn cái việc mà có được đi làm hay không thì chính phủ Thái không nói rõ, thì chúng tôi cũng vẫn còn đang ở trong cái tiến trình vận động, bởi những người này nếu mà được ở lại cái hợp pháp nhưng mà không được quyền đi làm để mà tự nuôi sống mình thì ai là người nuôi sống họ đây?
nó sẽ trở thành cái gánh nặng cho chính xã hội Thái Lan. Thì tôi nghĩ rằng chúng ta có một cơ hội, nhưng mà hiện nay nó vẫn chưa ngã ngũ, nhưng mà chúng ta đang có một tí ánh sáng ở cuối đường hầm. Và chúng tôi cũng để ý thấy rằng ở đây là có một số quý vị Phật tử, nhưng mà rất tiếc là quý thầy thì đã chắc là giờ này khuya đã đi nghỉ rồi, thì không biết có ai ở đây có thể tường trình được cái buổi gặp ngày hôm qua, cũng mới ngày hôm qua thôi. Đó cũng là một cái bước tiến triển, một cái hành động tích cực để mà tự mình thay đổi cục diện của chính mình, tạo được cái nội lực cho các cái cộng đồng ở trong nước mà trước đến giờ rất yếu lực, yếu thế, thành ra dễ dàng bị tổn thương, dễ dàng bị áp đảo. Nhưng mà khi cái lực mình vững chãi rồi, và khi mình có được cái thế quốc tế rồi, thì từ từ mình sẽ giành lại được cái khoảng không gian quyền dân sự đương nhiên của mình, của người dân, và đẩy chính quyền trở lại cái vị trí chính đáng và đúng đắn của nó, là phải bảo vệ cho những quyền ấy của người dân. Thì không biết có quý vị nào ở đây có thể tường trình được cái cuộc tiếp xúc ngày hôm qua của một phái đoàn các tăng sĩ Phật giáo với lại cái người mà gọi là cái nhân viên đặc trách vấn đề nhân quyền, cũng như của tòa tổng lãnh sự Hoa Kỳ ở Sài Gòn, cũng như gặp đích thân bà tổng lãnh sự ở Đức cùng tại một cái buổi họp chung. Thì không biết ở đây có ai có những thông tin cập nhật nhất không để mà chia sẻ trước khi mà chúng ta rời khỏi cái cuộc hội luận này. Thật ra thưa quý vị, nếu mà cái nhóm kết nghĩa có thể có những cái hình ảnh, có thể không có chi tiết, nhưng mà có những hình ảnh hoặc là video, thì chúng tôi xin nhóm kết nghĩa có thể chiếu lên, nhờ ban kỹ thuật để chiếu lên những cái hình ảnh, ít ra cũng cho thấy là cái buổi họp đó là mới ngày hôm qua, tức là ngày 30 tháng 7. Thành ra chúng tôi cũng vừa nhận được những cái hình ảnh đó. Thì chúng tôi xin nhờ bên nhóm kết nghĩa nếu được thì đưa những cái hình ảnh đó qua bên ban kỹ thuật để chiếu lên cho quý vị xem, nếu mà quý vị không có thì giờ để mà thuật lại chi tiết cái buổi gặp gỡ. Vâng, bây giờ trong khi đang chờ đợi cái sự trả lời xem có ai có thể tường trình được không đấy, thì chúng tôi cũng muốn giải thích thêm một tí về cái từ là nhóm kết nghĩa. Thì cái công thức mà chúng tôi nghĩ rằng nó hiệu quả đó là chúng tôi vận động những người có lòng ở ngoài Việt Nam, ở trong cái cộng đồng người Việt tị nạn ở khắp nơi trên thế giới tự do thì rất nhiều nhóm có sẵn rồi, thì nên mỗi một nhóm như vậy đứng ra coi như là kết nghĩa với một cộng đồng ở trong nước, một cộng đồng Phật giáo chẳng hạn như là ở tại Đồng Nai hoặc là ở tại Bà Rịa Vũng Tàu, một cộng đồng Công giáo như là một cái giáo xứ Song Ngọc hoặc là Kẻ Gai, Vạn Lộc này kia vân vân, hoặc là một cái hương đạo của đạo Cao Đài, hoặc là một cái cộng đồng Phật giáo Hòa Hảo ở tại An Giang, hoặc là một cái hội thánh tin lành của người Hờ Mông hoặc của người Tây Nguyên ở vùng Thượng Du Bắc Việt hoặc là Cao Nguyên Trung Phần. Thì khi mà kết nghĩa có nghĩa là gắn bó chặt chẽ với nhau, phối hợp với nhau, trở thành hiệp nhất thành một, và như vậy là rất nhanh chóng cái cộng đồng trong nước tuy rằng yếu lực và yếu thế, nhưng mà nhờ cái sự hợp tác chặt chẽ và dài lâu như vậy thì cái tổng lực nó sẽ tăng lên rất nhanh. Bởi người ở ngoài này đã có sẵn rất nhiều những cái nhân tài vật lực, những cái trí tuệ, những cái sự quan hệ quốc tế, và cái thế cũng nhờ vậy mà tăng lên rất nhanh. Thì đấy là một cái sự tóm tắt về công thức nhóm kết nghĩa. Thì không biết là bên nhóm Phật giáo thì có ai không ạ? Để xin chia sẻ tại đây. Không biết có chị Loan Võ hay là anh Quang. Dạ, tôi không có cái hình ảnh đó, nhưng chắc chị Loan thì có. Nếu không có hình thì cũng trình bày được, thì anh có thể chia sẻ kinh nghiệm được. Như cái về phần video, cái đoạn cuối của cái video mà làm lại đó thì có cái hình ảnh đó, cái đoạn cuối đó. Có lẽ là bây giờ đang sửa soạn đây, không biết có lên kịp hay không. Dạ vâng, xin anh Trọng cứ tiếp tục nếu mà còn ai có câu hỏi. Vâng ạ.
Không biết là còn ai có câu hỏi không ạ? Nhưng mà kính thưa quý vị, trước khi chấm dứt, chúng tôi cũng xin tạm đúc kết là thưa như quý vị đã biết là Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ qua các đại diện như có mặt trong ngày hôm nay như là ông P.2nd thì chứng tỏ là cái việc đàn áp tôn giáo vẫn còn tiếp diễn tại Việt Nam, thưa quý vị. Nếu mà quý vị nhìn lại cái bản hiến pháp của Cộng sản Việt Nam, tuy rằng là họ công nhận mọi người đều có quyền tự do tôn giáo, tín ngưỡng, nhưng luật lệ lại cho phép nhà cầm quyền kiểm soát quyền hành đạo và gồm cả những điều khoản rất là mơ hồ cho phép giới hạn quyền tự do tôn giáo. Và họ lấy cái cớ là vì lợi ích nhà nước về an ninh quốc gia và an toàn xã hội. Chẳng hạn như trường hợp anh Nguyễn Bắc Truyển là một trường hợp rất là cụ thể, một người hoạt động tôn giáo ôn hòa, hiền lành, bị mang một cái bản án 11 năm nếu tôi không lầm, với một cái tội danh là nhằm lật đổ chính quyền. Thưa quý vị, chứng tỏ là nhà cầm quyền Việt Nam hiện nay vẫn nói một đàng nhưng mà làm một nẻo, như là trong các bài phát biểu của các vị lãnh đạo tôn giáo như là của Bắc Dầu. Và thưa quý vị, Bộ Ngoại giao Mỹ đã nhiều lần thúc đẩy chế độ Hà Nội để cho các nhóm tôn giáo hoạt động tự do, và họ đã nhiều lần nêu đích danh cụ thể những trường hợp bị nhà cầm quyền đàn áp. Và ngay cả cái Ủy hội Hoa Kỳ về tự do tôn giáo quốc tế trong năm 2019 đã công bố cái bản phúc trình về tình trạng tự do tôn giáo của 16 quốc gia bị xem là vi phạm tự do tôn giáo ở cái mức họ gọi là nghiêm trọng. Và thưa quý vị, trong đó có Việt Nam. Và so với bản phúc trình về tình trạng tự do tôn giáo như chúng tôi được biết ở trong những năm trước thì cho thấy là cái tình trạng tự do tôn giáo hình như là càng ngày càng xấu đi khi cái luật tín ngưỡng và tôn giáo có hiệu lực. Tôi không biết là trong quý thính giả hiện nay còn có người nào muốn chia sẻ cái điều gì nữa không? Nếu không thì chúng tôi xin được phép lần lượt mời các tham luận viên chia sẻ và đúc kết. Dạ vâng, hình như có một cái chị Victoria muốn có câu hỏi ạ. Vâng. Xin mời chị Victoria. Victoria Nguyễn ạ. Thưa chị, xin chị Victoria mở micro ra chị. Tôi thấy chị Victoria. Vâng, trong khi chờ đợi chị Victoria có thể mở được cái mic lên thì chúng cháu xin mời bác Nguyễn Thanh Dầu chia sẻ một cách rất là xúc tích và ngắn gọn trước khi chúng ta chia tay ngày hôm nay, rồi sau đó chúng tôi sẽ mời hai vị mục sư. Xin kính mời bác Dầu ạ. Vâng, xin trọng và xin phép bác Dầu. Trước khi mà bác Dầu kết thúc đó thì chúng tôi cũng muốn báo một vài cái tin phấn khởi liên quan tới Nguyễn Bắc Truyển, bởi bác chú Dầu, chúng tôi quen gọi là chú Dầu, có nhắc đến Truyển rất nhiều. Và hồi sáng tại cái buổi hội luận hồi sáng thì Hòa thượng Thích Thiện Minh cũng đã nhắc nhở rất nhiều đến anh Nguyễn Bắc Truyển. Thì ở đây chúng tôi đang trình chiếu thì không biết mọi người có thấy chưa ạ? Dạ chưa anh Thắng ơi. Vâng, để xem. Đã thấy chưa ạ? Rồi, thấy cái bài báo của Diplomat đúng không ạ? Vâng ạ. Vâng, thì đây là cái bài viết của ông Kasipiromia, là cựu ngoại trưởng Thái Lan và hiện nay đang là thành viên của hội đồng quản trị của cái tổ chức của các nghị sĩ vùng Đông Nam Á tranh đấu cho nhân quyền. Và ông Kasipiromia này là rất thân với chúng tôi, hỗ trợ tôi rất nhiều và thường tham dự các cái hội nghị của chúng tôi tổ chức ở tại vùng Đông Nam Á về vấn đề tự do tôn giáo và niềm tin. Những ai mà đã đi dự những hội nghị ấy vào năm 2018 và 2019 ở Thái Lan thì chắc có thể còn nhớ được ông cựu ngoại trưởng Piromia. Thì nguyên cái bài này là viết về anh Nguyễn Bắc Truyển. Quý vị thấy rằng đấy, Nguyễn Bắc Truyển. Thì cái này nằm ở trong một cái nỗ lực lớn của chúng tôi để mà vận động cho các tù nhân lương tâm, và đặc biệt hiện nay là anh Nguyễn Bắc Truyển là ưu tiên hàng đầu
trong vài ngày nữa thôi thì sẽ có một cái văn thư chung của rất nhiều những nghị sĩ trên toàn thế giới. Dr. Tang just mentioned that there is a recent article on the Diplomat that you can read is in relating to the gentleman Nguyễn Bắc Trịnh that Mr. Nguyen was referring to earlier in his statement being persecuted just for his faith. And so this is becoming a top where not only members of Congress but the State Department and particularly the U.S. government is paying a special attention to. Nạn nhân bị đàn áp vì lý do tôn giáo mà Quốc hội Hoa Kỳ đòi hỏi là cái ủy hội này bắt đầu từ năm nay là phải thực hiện để rồi cung cấp những con số chính xác cho và cụ thể cho Quốc hội, cho Bộ Ngoại giao và cho Tòa Bạch Ốc, và như vậy 2 năm rõ 10 không thể nào mà Dr. Nguyen Tang also mentioned that there have been many members of Congress that express the application of this idea that how do we provide oversight into the numbers of religious people being persecuted by their religious faith. And here is just an example of the ways you can navigate to see folks that are being or considered victims of religious persecution. Lê Thị Hồng Hạnh, vân vân, Nguyễn Bắc Chuyển đây, và còn lại đó là những người thuộc Ân Đàn Đại Đạo, cũng là một cái hệ phái Phật giáo, và chúng tôi tin rằng trong 1 hoặc 2 tuần nữa thôi thì con số 28 này sẽ tăng lên gấp 5 lần, bởi chúng tôi đã nộp một cái hồ sơ trên 100 người cũng là nạn nhân của sự đàn áp tôn giáo. Thì từ nay trở đi chúng ta có một cái công cụ, chúng ta chỉ cần chỉ cho Bộ Ngoại giao thấy rằng đếm số đầu người thôi trên danh sách này, thì không cần phải tranh luận rằng cái tình trạng đàn áp tôn giáo ở Việt Nam hiện nay nó nghiêm trọng hay là không nghiêm trọng, để rồi áp dụng các biện pháp chế tài mà ông đại sứ Sam Bong Bak đã nhắc đến. Ông ấy khẳng định rằng tất cả các biện pháp chế tài áp dụng cho Trung Cộng cũng có thể áp dụng cho Việt Nam. Xin ngừng ở đây và xin cảm ơn chú Giàu. Vâng ạ, cảm ơn anh Thắng. Xin mời bác Dầu ạ. Đang bị mute à? Không nghe được bác cứ xin bác nói đi ạ. Nghe được không ạ? Dạ được ạ. Ok, cảm ơn nhiều phần. Thì trước hết thì tôi rất là vui khi nghe được cái tin này của tiến sĩ Thắng vừa thông báo, thì tôi sẽ tôi nói chuyện thẳng với những cái gia đình này. Đây là cái tin vui rất là lớn. Tôi nghĩ rằng tất cả những cái sinh hoạt hay những cái kế hoạch gì mà để giúp đỡ cho tự do tôn giáo thì cái tổ chức của tiến sĩ Thắng là tôi tin là đây là cái phương tiện của tất cả các tôn giáo để mà tranh đấu cho tự do tín ngưỡng ở tại quê nhà. Tiếng nói của chúng tôi nhiều khi không bằng tiếng nói của quý vị đâu, gần gũi với các cái giới chức đó. Thì như là chúng ta nhận định thì cộng sản nó càng ngày càng lùi thôi. Cho nên là bây giờ chúng ta mặc dầu đó, tôi dùng cái chữ rất là tế nhị trước cái tình trạng hiện giờ, nhưng chúng ta cái chuyện chừng nào có kết quả hay không thì không biết, nhưng mà chúng ta vẫn phải tiếp tục cái công việc của mình. Đây là cái công việc trường kỳ. Nếu mà ngay cả bây giờ chúng ta không tranh đấu không được, mà chúng ta như tôi năm nay là 80 tuổi rồi, thì dù chúng tôi có nằm xuống thì những người kế tiếp chúng ta vẫn phải tiếp tục cho tới ngày chúng ta được đạt cái kết quả. Và cái điều quan tâm nhất hiện giờ đó, ở trong nước thì chúng ta rất là lo lắng cho đồng đạo của mình, nhưng mà những cái người mà hiện tại trại tị nạn đó, tại Thái Lan chúng tôi cũng có một số đồng đạo đang tị nạn ở bên đó, và chúng tôi sẵn dịp đây chúng xin thay mặt cho Giáo hội Phật giáo Hòa Hảo tại hải ngoại cũng như là tất cả đồng đạo ở trong nước, và nhất là các đồng đạo ở tại Thái Lan, thì xin tổ chức của tiến sĩ Thắng, đặc biệt là cá nhân tiến sĩ Bình Định Thắng cũng như anh em ở trong cái nhóm trong tổ chức quan tâm để giúp đỡ cho những đồng đạo của không những của Phật giáo Hòa Hảo mà những đồng đạo khác tại Thái Lan. Bây giờ họ trong từng ngày từng giờ để mà họ được đi định cư trên nơi mà các nước tự do, để mà được đời sống cũng tương đối nó ổn định và có cái cơ hội giúp đỡ cho gia đình.
Thì một lần nữa thì chúng tôi xin thay mặt cho giáo hội lần nữa để mà cảm ơn cái chuyện làm rất có ý nghĩa này của tiến sĩ Thắng. Và nếu mà mục sư bên Tin Lành đó hồi nãy mà còn nghe được tôi nói đó, thì mục sư nói là chỉ có một mình sư biết những cái tin tức mà không biết làm sao để mà có cái phương tiện để mà xin giúp đỡ đó. Thì hiện tại bây giờ tại Hoa Kỳ chúng ta có một cái hội đồng liên tôn Việt Nam tại Hoa Kỳ, trong đó có kể cả Tin Lành cũng có nằm trong 6 tôn giáo đó, thì gồm có Phật giáo rồi Thiên Chúa giáo rồi Tin Lành rồi Phật giáo Hòa Hảo, Cao Đại và Chính Thống giáo đều có trong hội đồng này. Thì xin quý mục sư hãy liên lạc với hội đồng liên tôn Việt Nam tại Hoa Kỳ và gửi những cái tin tức đó. Mỗi một lần có bản lên tiếng của hội đồng thì chúng tôi sẽ đưa những cái tài liệu, những cái trường hợp đó vào trong cái biên bản, trong cái bản lên tiếng của hội đồng liên tôn Việt Nam tại Hoa Kỳ, để nhờ chính phủ Hoa Kỳ cũng như là các tổ chức mà về quốc tế về nhân quyền và tự do tôn giáo có thể giúp đỡ chúng ta. These are just closing statements by Professor Wayne Yao expressing the glad news of how the diplomat is also raising concerns regarding religious and the topic of religious freedoms being a central focus point of both the Trump administration and members of Congress, and encourages many others to continue the fight and to encourage many of the religious leaders that we've heard as panelists to connect with an organization that helps to advocate for religious freedoms in Vietnam here in the U.S. Trong khi chờ đợi mục sư Vàng, xin mời mục sư. Dạ, cảm ơn cho bác cho biết về cái hội đồng liên tông ở Hoa Kỳ. Tất nhiên là nếu như vậy là tôi cũng cần email với lại cái địa chỉ liên lạc như thế nào, có thể là chúng tôi sẽ liên kết với nhau để làm việc với nhau, bởi vì là nói chung thì cộng đồng người Mông dân tộc thiểu số ở vùng Tây Bắc thì ít khi nghe về cái tin tức ở bên Bắc, bởi vì là đa số những người sang Hoa Kỳ là từ phía Nam, ngoài Bắc thì ít khi có người sang Hoa Kỳ, cho nên là về tin tức của người Mông và dân tộc thiểu số ở Hoa Kỳ ở Việt Nam miền Bắc thì ít khi nghe, cho nên là tôi cũng muốn là có một số người để biết về cái tin tức nó càng nhiều thì nó càng tốt. Giống như lúc nãy bác nói, hiện nay chúng tôi nhìn sang cái tình hình này hình như là cộng sản nó đang lùi, thì chúng tôi phải đẩy mạnh lên cho chúng tôi được cái sự tự do ở trong nước. Thì tôi mong anh đã được số điện thoại, nếu mà cần số điện thoại đấy thì tí liên lạc với nhau, với chú anh Tháng cũng được, chú anh Trọng cũng được, đưa cái số điện thoại hoặc là email để chúng tôi liên kết với nhau. Cái đó là tôi cảm ơn nhiều. Dạ. Vâng, tôi sẽ liên lạc với tiến sĩ Thắng cho số điện thoại cũng như cái cách liên lạc với hội đồng liên tôn, thưa mục sư. Dạ. Vâng ạ, cảm ơn mục sư Vàng, và sau đây chúng tôi xin mời mục sư Aga cho vài lời để chúng ta đúc kết chương trình ngày hôm nay ạ. Xin mời mục sư. Dạ, Pastor Vang also mentioned his gratitude of knowing the good news that there is an association that is connecting all religious groups and helping push and provide that advocacy to help push the Vietnamese government to adhere to these principles of human rights, particularly religious freedoms. And now it's the closing statement of Pastor Aga. Để báo cáo cho ông báo cáo viên đặc biệt Liên Hiệp Quốc cũng như là chính phủ Hoa Kỳ, thì chúng tôi cũng thấy rằng là ở tại trong nước nó cũng có một phần nào là rất có hiệu quả. Mặc dù là hiện nay thì vẫn còn cái vấn đề là đàn áp, thì chính ngày hôm nay và suốt 3 ngày hôm nay đó, thì chính quyền liên tục đàn áp là một số những người mà ở tỉnh Phú Yên, tại vì là cái nơi mà tỉnh Phú Yên bây giờ họ mới gia nhập với Hội Thánh Tin Lành nước Tây Nguyên, thì liên tục chính quyền mời đàn áp. Còn ở tại Đắk Lắk và Con Tum thì nó cũng đã giảm, mặc dù vẫn có nhưng mà nó có một phần nào. Riêng tại Phú Yên hiện nay thì họ vẫn đang rất là mạnh mẽ đàn áp với tư cách là phải bắt bỏ cái niềm tin tôn giáo, mà đặc biệt là trong Hội Thánh Tin Lành Đức Christ. Nhưng có cái là mình thấy là nó giảm bớt một phần nào là cái vấn đề tình. Tức là ngày xưa đó, đây mà lúc mà tôi ở Việt Nam và họ mời và họ tính
những anh em thậm chí họ còn đánh chết. Thì những cái vài người trong cái bản báo cáo cũng đã có gửi tới, với lại họ có thể là họ sẽ thẩm vấn là 1, 2, 3, 4 ngày hoặc 9 ngày để họ nhốt để mà họ thẩm vấn như vậy. Nhưng hiện nay đó họ lại không dám để mà gọi là tạm giam, tạm giữ trong một thời gian vài ngày nữa. Họ sẽ không dám với anh em. Thì vì cái lý do là chúng tôi đã có cái sự là giúp đỡ của anh Thắng tổ chức BPSOS và từ cái đầu năm 2014 cho tới bây giờ, thì mặc dù là chúng tôi biết rằng là cái vấn đề tổ chức ở tại Nguyên đó, thì vẫn nó không có được chặt lắm, thì nhưng hiện nay thì mình thấy những cái tuổi trẻ bây giờ nó đã nắng đồng, họ đã có hiểu biết, và đây chỉ có một mình tôi có thể làm được báo cáo. Nhưng mà hiện nay thì cũng rất là nhiều người họ đã thu thập thông tin và viết báo cáo để gửi cho Liên Hiệp Quốc như chính phủ Hoa Kỳ. Đó là một cái vấn đề là mình thấy cũng rất là mình có những sự giúp đỡ của anh Thắng. Và cái điều bên thứ hai rất là cảm ơn rất nhiều, đó là cái như là một đảo là khi mà tôi đang ở Thái Lan đó, thì tôi có mời một số người đi tham dự trong cái hội nghị ASEAN. Thì mục sư A Đảo, khi tôi qua Thái Lan thì tôi đã giao nhiệm vụ cho là ông mục sư A Đảo. Thì sau ông mục sư A Đảo đã đi hội nghị lần thứ nhất là tại Thái Lan và lần thứ hai ở Động Mo. Thì khi mà ông về cách đó khoảng vài ngày là bị chính quyền công an bắt, và vì cái lý do là đó là một cái vấn đề gọi là giao nói những cái sự thật để mà lên những cái tiếng nói cho công đồng. Thì nguyên đầu tiên nhất được như là phơi bày cái tình trạng của chính quyền Việt Nam đàn áp người thượng, đưa cho cái bài cho cái như là hội nghị ASEAN. Vì cái lý do đó mà họ phải bắt ông mục sư A Đảo này, và hiện nay thì đã 5 năm tù. Thì nghe vừa mới nghe là giữa tháng 8 này thì là nó sẽ ban án tù. Thì và cái điều mà rất mừng thì cũng là sự giúp đỡ của anh Thắng, và cho cái như là bên Quốc hội dân biểu Mỹ, họ có ủy hội tự do tôn giáo Hoa Kỳ đã có được sự bảo trợ để cho mục sư A Đảo nhận mục sư A Đảo sẽ có thể rời khỏi từ Việt Nam. Thì tôi nghĩ đó là chắc là mục sư cũng sẽ được rời khỏi Việt Nam. Thì tôi rất là cảm ơn anh Thắng rất nhiều cái vấn đề mà đã cùng đánh vai với sắc tộc của chúng tôi, đặc biệt là đang đấu tranh ngày đêm về vấn đề hội thánh là nước Tây Nguyên. Thì tôi cũng tin chắc rằng mặc dù có sự đàn áp nhưng mà hiện nay thì họ cũng đang làm được, vì hội thánh là nước Tây Nguyên có thể càng ngày cũng càng phát triển hơn thêm nữa. Vâng, thì tôi xin chia sẻ như vậy là xin hết thưa quý anh chị em. Vâng ạ, chúng tôi xin cảm ơn mục sư A.K. Và thưa quý vị, trước khi chúng tôi được hân hạnh mời tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng lên để có đôi lời trước khi chúng ta bế mạc cái buổi hội luận hôm nay, chúng tôi có vài điều muốn thông báo với quý vị. Thứ nhất, thưa quý vị, buổi thứ ba, hội luận thứ ba là sẽ rơi vào ngày thứ Sáu, ngày 7 tháng 8, từ 9 giờ sáng đến 11 giờ Washington DC. Và chủ đề là quyền tự do biểu đạt, báo chí và Internet. Chúng tôi cũng xin lưu ý với quý vị làm việc trong lĩnh vực truyền thông có mặt ngày hôm nay cũng xin chia sẻ cái tin tức về cái buổi hội luận thứ ba này. Và cái buổi hội luận thứ tư cùng ngày thứ Sáu, ngày 7 tháng 8, nhưng mà sẽ vào cái lúc 1 giờ trưa giờ Washington DC. Chủ đề là tù nhân lương tâm và tình trạng tra tấn. Và cuối cùng chúng tôi cũng xin kêu gọi tất cả quý vị tham gia vào cái ngày cầu nguyện quốc tế mỗi năm, đó là ngày 22 tháng 8. Và sau đây chúng tôi xin mời tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng ạ. Vâng, xin cảm ơn tiến sĩ Phan Quang Trọng và tất cả quý vị diễn giả. Như quý vị có thể thấy, quý vị trong cử tọa và những đồng bào đang theo dõi có thể thấy rằng Hoa Kỳ hiện nay đang rất quan tâm, và thực sự ra đó là một cái truyền thống của Hoa Kỳ là đặt nặng cái giá trị về tự do tôn giáo hay niềm tin của mọi người. Nhưng mà càng gần đây, 2 năm trở lại đây
thì cái sự quan tâm ấy nó đã trở thành một cái trọng tâm về chính sách đối ngoại của Hoa Kỳ. Và trong 2 năm qua, chính phủ Hoa Kỳ đã vận động được cái sự tham gia nhập cuộc của trên 30 các quốc gia khác cùng đồng minh với Hoa Kỳ lập thành một cái thế liên minh để mà thăng tiến tự do tôn giáo toàn cầu. Và chúng tôi rất là may mắn và hân hạnh là được mời làm một thành viên, một trong 25 thành viên của một cái ủy ban tư vấn cho cái liên minh này. Do qua đó chúng tôi có thể đưa những vấn đề của người Việt chúng ta không phải chỉ đến với lại một chính phủ Hoa Kỳ và đến với lại cả một cái liên minh như vậy. Hàng tuần, hàng tháng chúng tôi đều có một buổi họp để mà góp ý cho liên minh này. Cái điều này cho thấy rằng chúng ta hiện nay đang có cái thế quốc tế về lĩnh vực tự do tôn giáo. Chúng ta cũng đang có cái thế quốc tế để mà yểm trợ cho chúng ta, như là cái bài báo của cựu ngoại trưởng người Thái Lan. Thường là các quốc gia Đông Nam Á ít khi nào mà họ can thiệp vào cái nội tình của nhau lắm, nhưng mà chúng ta thấy rằng có một cái sự biệt lệ ở đây. Đấy cũng là công lao của rất nhiều người đã đi vận động từ Thái Lan sang Đông Timor, sang Malaysia, sang Philippines, rồi quay trở lại Thái Lan. Và một trong người vận động như vậy rất tiếc là đã bị bỏ tù, là mục sư A Đảo. Nhưng mà cũng rất may là mục sư A Đảo là người thứ hai sau anh Nguyễn Bắc Chuyển đã được Ủy hội Hoa Kỳ về tự do tôn giáo quốc tế bảo trợ như là một tù nhân lương tâm tôn giáo. Và cái người bảo trợ là ông tiến sĩ James Carr, cũng là ủy viên. Và chúng ta sẽ được lắng nghe ông James Carr vào thứ 6 tuần tới. Chúng tôi cầu mong rằng qua các cái hội luận này thì trước hết là quý vị diễn giả thuộc các tôn giáo khác nhau, thuộc sắc tộc khác nhau trong cái buổi thứ hai này, cũng như là cái buổi ban đầu, tức là buổi sáng nay, sẽ có một cái sự liên đới làm việc chặt chẽ với nhau giữa các tôn giáo. Đấy là cái hình ảnh mà chúng ta muốn cho thế giới thấy, bởi chúng ta cùng người dân một nước mà quan tâm với nhau, bảo vệ lẫn nhau, không riêng cái tôn giáo của mình, thì cái đó là cái điểm son để quốc tế hoan nghênh, ủng hộ và yểm trợ cho chúng ta. Cái điểm thứ hai là thể hiện cái điều này, chúng ta có một cơ hội rất là quý báu, đó là ngày 22 tháng 8 tới đây, là cái ngày chúng ta có biến nó thành cái ngày cầu nguyện chung cho cái sự an bình của tất cả các tôn giáo, cái nền tự do cho tất cả những người dân ở trong nước. Cái ngày 22 tháng 8 là cái ngày quốc tế tưởng niệm các nạn nhân của sự bạo hành vì lý do tôn giáo hay niềm tin, do Đại hội đồng Liên Hợp Quốc ra một cái nghị quyết để ấn định từ năm ngoái 2019 là hàng năm cứ đến ngày 22 tháng 8 là toàn thế giới cùng tưởng niệm những nạn nhân bị đàn áp vì lý do tôn giáo hay niềm tin. Thì sáng nay giám mục Nguyễn Thái Hợp có đưa ra một đề nghị rất hay, một sáng kiến rất hay, là tại sao chúng ta không làm một cái buổi cầu nguyện chung cho tất cả những tôn giáo ở trong nước, ngoài nước, thuộc mọi dân tộc của đất nước Việt Nam mình. Thì đó là cái chủ đề mà chúng tôi sẽ trong những tuần tới đây chúng tôi sẽ thúc đẩy và mong nhận được cái sự hưởng ứng của quý vị. Lần nữa xin cảm ơn tiến sĩ Phan Quang Trọng, xin cảm ơn ban tổ chức, ban kỹ thuật, tất cả quý vị diễn giả và những người tham dự. Và trước khi mà rời phòng, chúng tôi xin nhắc rằng chúng tôi có một cái bảng thăm dò ý kiến rất là ngắn. Chúng tôi xin quý vị trước khi rời phòng họp thì xin điền cái đó để giúp cho chúng tôi cải thiện cái chương trình vào những cái buổi hội luận sắp đến. Xin cảm ơn. Xin kính chào tất cả quý vị. Vâng, xin kính chào tất cả quý vị ạ. Xin kính chào anh Thắng, anh Tổng và tất cả quý vị. Vâng ạ. Rồi, xin kính chào quý vị. Riêng đặc biệt cảm ơn anh Trọng. Dạ vâng.